เจ้าโอ้มีมือก่อนเลี้ยงเด้อตู้ไฟแกงเลี้ยงphá dẫn tổng tu mà về khói là có nhầm này hả tên có trình tòng tài biểu chính phố hả tên có tỏ tài y đây nhầm đấy hả tên có hồng châu tài biểu hồng châu tài trình hồng châu tài trắng tôm tài phú tê phú nạn phú xuất hiện tổ tài lò hiện phiếu lò hiện xế là phải áo xe nhá phải áo xe nhá phải áo xe nhá à mà cái này cái xe khắp nhà rồi nhà của y nói bầu xiên lên ai còn nói yếm nái sâu muộnบ้านของพี่ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อนางร้ายน้องโอเก็บเลยเมียนหมูจะนำวิดีโอนักเซตุงจันเยดวน2วันที่14 2026วันหอยจิ๋วตายบุเมียนเยเซเจมเหย่หา27เชียดเหยียดเจงหางออกยีบัวกับเจนเยวงานเทียนฮูลิงสิงลิงปูหมิวเจียนหางตุเมียนหมัวต่อยบัวฮัตเต้าจุสุมังว่าแต่ลำจอยเปียตาสัจเจนมังโอตรงสุมังว่าแต่พันกอยย้ำเป็นหยุ่งจะด่างยังตอเมียนหมัวบัวมีมังวิดีโอgiờ lệnh chế nhẹ là riêng thời giờ chúng mình mùa bùa ổ tung maiจะโหตาเถากับเจนลมจอยอย่าจุ้งจินหางว่าแต่อย่าเจต่อเจ็ดจินต่อเจ็ดยานตายฝงหอบอย่าน้อยหมิวจะกงตาแอนจะตาเหล่งเจ๊เย่แหล่งจริงฐานะเลยฟาร์มจอยโอนินตูมิงป่านิปุนตุนาเฟจะหลัวดอนยานปุนนะต่างเจียวเมต่อตาปุนเยตุจิบตาโอเยตุฝูงเปียหมิวเมียริวแองเจียตายนั่นเต่านะต่างก้อยจันโอนิ้วเจียเซียโรนี่ยำตายนั่นเถาป่าเนี่ยปุนตุยแปะดอนยานตายเปียหน้าหมิวจะกงตาริวแองเจียตายนั่นเต่าต่างก้าวล่วงชาวต่างเหล่าเจียวโออินหางในวิยำตุตายป่าปุนตุยแปะดอนเปียหน้าหมิวตาจะกงตาแสลงจริงค่ะอย่าจู้เมียนมัวต่อยโบบปองคิดอย่าจู้เมียนมัวบัวลมจอยแห่งหวังคุยเยี่ยมจอนเยี่ยมตู้จอนยานเจียวโอแบ่งออนดอมโมเมียนมัวอีดอมนะเซเจียวโยงกันเถาห้องมงออกบัวเมียนเย่เซจะเย่หานี่จะเช็ดจันเย่ดวน2วันที่14โออีบัวเถางานเทียนฮูลีสิงลิงผู้หมิวตายอีบัวดูว่าเจียนหางโออีจันเบนเจนั้นจ่อนะเซว่าซิดเทียนหูเมียนโอนะอเตตังซิดเทียนหูเมียนจ่อลิวไอเจียตันจ่อนะดูว่าซิบบัวอย่าจ้างเย่องค์ท้ายโอจ่อนะเรียนแต่เส้นทำเนี่ยบุคคลเนี่ยทุ่งคุณเนี่ยจากเป็นตมิงว่าตรงของว่าเจียชังโอ้แต่เส้นน่ะแต่หังโลกล้องน่ะแต่อย่าจุกกูได้จากเป็นตมิงเจียชังน่ะโอ้น่ะ12เมียนลิวไอเจียตันจ่อดูว่า10กงจูเมียนโอนั่นน่ะเซกงจูเมียนโอบ่ปายกงจูเวอมันจ่อนะตรงเป็นโปคงจูเอทุ่งจังนะจูจังนะเนาะเลี้ยไอเจียตายจ่อนะดูว่าจิวเอลัวโอจ่อนะจิวอย่าจ้างเมียนเนี่ยเอลัวโอนะอย่าจ้างเมียเอลัวถึงจ่อเลี้ย
anh kia tài á sò á đúng không dàn cú ก่อนได้เมื่อสันเมื่อผู้องค์อยากองค์ ô sò nó dàn cú nó ô Chú kia biết gì đồng giỏi hả tên dân giặc vậy Giá cháu biết gì tất cả cùng dân dân biết đó Sáng cháu biết gì đặc cú Chúng tôi tại đi trên kia liêu Chúng bà doanh sĩ bà chết sĩ đi trên kia liêu Chúng mày mua truy chuẩn truy hết Đi trên truy ผู้ไม่ล่างไม่เหลือที่ไหน Chiêu ต้อง thảo ฟัง tung เลย ó đồng giỏi giang cháu nhà vẽ nó nhà lại vườn nhà vẽ yên tâm Tại ô tàn giang chiêu giang đến đây quân dân giặc dù ta tin quân sen chớ mồ lê tàu quân dân nằm phun thang lầu chú điên chẳng còn này như này mà cần chỗ công miền ha ô công miền hay bây giờ thả diêu nha chúng ta thả trụ nằm trong hồ trông mình uôm นี่ดูต่อจิ้นทงเมงเมื่อไหร่นี่ ô trông mình uôm mô dẫn tới na nấu canh cho trông mình uôm thảoนั้นtàu nó ship việt choáng uo chả phin đồ chả ông thái สององค์ชาย ship cho ông thái đúng tàu tàu nó tại the set này nhé speaker Đấy, chị chào chị, chị chỗ tự thăm nhớ phản phẩy bé năng chị chào chị Lúc cô hãng rồi xí xê bằng coi đi con lo kiên chiết hiểu gì làm rồi liễu chân cả hồ tòng chân cả xí xê chiết đi hồ chânผู้หวังกาชีวิตฉันชัดเป็นhồ lòng hồ chân dàn tọa bè mà chiết chiết hồ chânกาชีที่รอดต่อแค่hồนี่ปี nông lên thảo chiếu con đi nè nó là thành bùa quảng trị quá nên mình mua tỏi bùa hát tao tài quá bùa vậy tàu ấy đã khoai chạy cổng nó bùa mày nhung chừng mày nhung bùa con ta ăn trên non chạy cổngอยู่ได้ตะเลียดูว่าเทียงหงบùaถึงบùaฝูงกวางthảo đảng tề này về na phú cung tề này này vừa trang thảo tần phú cung tề mà tề này choang ta chào tàu phải như là lúc bây giờ hỏi tí hoàng như nó chiên liềm và phải như tàu rồi nó chào dạ nó cho ý ta trồng bây giờ ý trồng có cao hả ấy giờ tao bảo ý nóนั่นเดี๋ยวเป็นยังขับนะนี่ทำมาโลทำน้องแต่แตงกุหลาบเนาะนึกว่าข้าจะแถวแต่ตัวแตงกุหลาบแถวเยอะปูมิ่งโอแถวเยอะปูมิ่งโอแถวเยอะผ้าเจ้าฮิตก่อนกับผ้ากลางวะโอliên tiếp theo liên tiếp là thu đi tiếp theo nhé liên tiếp theo đang nhờ những cái chuyện này tại đây những cái cái gì à? Dạ, chớ nhưng mà tới cái này cái gì á? Chú ăn thì sao chơi á? Sao chơi phải lón chú ăn. Đi chợ con á. Nè.
ข้าวแถวโอข้าวแถวก็พูดก็โหลโอ้ยดอนมาก 不如在没到，不在没到。 มันดูว่าเว้ยบัวคนว่ามายับมาทำมาหยันมาหอบโอ้ด้วยมันดูโอ้มาดูมาหยันมาเยี่ยมทั้งคุณบัวทั้งกระดาวว่าปิ่งเดียเนาะอย่าลิ้วอันเจ็บปุ่นนี่อย่าลิ้วหนงอย่าลิ้วไม้ต้องทิ้นต้องเตะจิ๋วตาโอ้เมียนมัวอินหอมบัวตู้ฟูตู้โหลตู้น้าโอ้ ตุโหลแจงพูดแจงโหล 咱面咱紧面紧人，主面紧人嘛，个多啥？ โอ้นามินมึงกับปุนบัวหลานมึงกับปุนเดี๋ยวให้ต่างก็ต่างนะปุนต่างตัวมีนะรู้ยังจะเจ้านะ 我慢慢吃，这慢慢吃来啊，我们说冰 โอ้อินหอมบัวเหมาลงก็สิงต่างอ่ะนะคิวป้าหรือบัวเดี๋ยวบัวสิงต่างอ๋อจุคิวตู้ก้อยบัวจิ๋วตาปุนกองวัวปุนเชียนปุนเช่ปุนเมียนปุนหมัวบนต้องกินเต้ปุนเตี้ยนต้องเตะปุนก้อยหายบัวตาหลงไอ้ตายอ๋อ ช่วงแต่จ่าโตเนี่ยพวกมันนอนแต่จ่าเชี่ยวเนี่ย ตะเสียนั่นก็ชูไม่ฟันน้ำหอมเดียว หนาวก็ถอดฟันกับเพียนะ มาทำมาเยี่ยมมาหยันมาฮบมีงวโตเย็นลิ้วเจนโยจินยานนะเตหุ่งเฮโอ้ต้องสู้ฮาเจลมจ่อยสิงจังลมจ่อยตาจาเปิดหูเทงเจนเมื่อบัวลมจ่อยจนตาตู้ฟูตู้โหลบัวงอตู้เข้าตู้นานตู้เล่าอีน้อยนะสิวฟูสิวโหลต้องพินต้องเตะคิวเจนเมื่อบัวคิวเมียนลมจ่อยอีน้อยเตะฟุ้นสุดฉังมาหยันมาฮบโม ชินนินเจมันนินกับชินนินงอมันเปี้ยกว้างเปี้ยวกว้างเปียวกว้างโฟเชิดเกียนเชิดเต้เชิดเม่งเชิดโหอีตินเจียริวแต่ฟุ้นเชิดฉางโลบัวเมียน่ะบัวต้องจิ้งอยู่ตาหูบัวตะเทงเจ้ชื่อเจียเหอเจียอย่าซิงแป๊กคิดต่อมาหยันมาเยี่ยมมาทามาหกมักเปิ้นมาเยตา 嘛吃我们。 ทำมาเยี่ยมตามเย็นนะ 就讲讲的， ชื่อจางจางมิงผมว่าตู้ ต้องตั้งยังเกียร์ว่ะต้องตั้งยังเกียร์ยังเกียร์เทียมมีปิ้งยังเนี่ยชิ้นผู้มาโลเอล่าโลเข้าเว้ง 哦，那个 เข้า 真 เว้ง 大， ปวดเนาะ 讲真大家面真大也白月接 อย่า 家 แป้，หลวดเจียบจาน 慢人嘛， มาหยันมาหัวโม จังได้เลยขึ้นรู้อ่านรู้อ่านรู้ 吃我们吃我们的别别吃的哈。 这些把皮被绑，เสื้อผ้าสีเปรย์ปั๊ม 这些真大， หาเปรย์ก้องว่าย้ำเป็น 这 หา 边 เปรย์ 真 ก้อง 大 ไม่ 北 ซัน 山，北山路温，เดียวลอยเดียวทัน 真 ที 大， ก็เสื้อ 广东 ก้อง 真 ต้น 大 หาเปรย์ข้างเดียวหาเปรย์เสื้养อย่าง 我养我， เสื้อ 养我养 ย้ำวัว 我， นะเสื้อย้ำหมายผู้ 真大，养我养我，养这เป็น养这เป็นลูกเป็น真大家เป็นลูกเป็น这เป็นดีแล้วเราก็เป็น这เป็นใจเป็นตาเป็น แต่ที่ฝันเสื้อผ้าสีเปรย์ปั๊มที่เสื้อสีเชฟเปลี่ยนหาเปรย์ก้องว่าไม่เส้นหาเปรย์ลูกเป็นหาเปรย์เดียวตายสีปีนะเปรย์เสื้อกองทรงนะเปรย์ชาวเดียวเปรย์เสื้อยุงวัวหาเปรย์กว่าเสื้อยุงวัวหาเปรย์หมายหาเปรย์ 养我养这是对。 หาเปรย์ผู้หาเปรย์เสื้อเปลี่ยนหาเปรย์ผู้หาเปรย์ 那这这这这牙牙这地方牙这边这边啥这边不管这边经过是 ยังจ๋าหาเปรย์ยังวัวหาเปรย์ผู้ยังหลง น้อมนั่นเดี๋ยวว่าเทียมบุญเป็นเตีย เฮ้ย
สิถึงโอ้ลงจังไงหรือว่าที่ตั้งติดเมียนไว้จะตัดเต็มเลย cho nên nó có chiều này thì cũng nó từ cái nắng nó phun nhỉ nó đủ cái hàm men như vậy dân dân tại tại tinh tím rồi nó tê hả tê có nhầm này hả tê có trình tòng tại miền thiên phố hả tê có tàu tại tuần tại bên khói vào tại tê có tàu tại tê kim giữa em tuần tại mà lái vừa tàu hả tê phình xe ngót tuần tại tung tại tại tê tím tính ê rồi hả tê có dân chẳng cam ê rồi có dân hả tê phần tin tàu tảng bài hả tê có bước có dân phần tin tàu tảng bài tê chẳng cam chẳng ê bên trong hả tê có tê rồi bái tá cái gìเขาทุกตัวนะเพื่อน mình chăm té lô và ý nó ta chú tim chìa chú làm cho hồi chìa và lùng giang tim té nó khắp nhiều số chú khắp mất té nó to khắp mai bị trống mất té nó to bị trống nó tề mà non ta dạo nó choang ta nắm tề ta dạo nó thèm chú hậu nó dạo tàu chú ha tề mà non ta dạo tề mà non ta dạo phải ăn con phải nôm này nó vừa chi ô ta dạo những cái mà ô chi nó vừa nó dạo chỉ là chi miên hả chi miên hắn cái chi ô hi nèคุณได้ดีกว่าที่เจ้าอยู่ห้องจริงนะเออนะคือนะขนาดนั้นขนาดมันชื่อนำจะนิดนะที่นำเบียร์ต่อนะโอ้เขาเบียร์ทุกทวีนะตัวเองอยู่เนี่ยอยู่เบียร์ที่เจ้าทงอยู่ยุ่งเว้ยเดียวcho nó lắp gì mà ý nó chéo nha ồ ta chú xỉa tiếp như tòngไปha cái miền mùa tỏi tháo cái rồi ô à tăng xỉa bông như bữa ta bài công chú à để tăng á như bữa bài hàng luôn bài hàng được cũng không à bài hàng là nếu con xỉa bông hiện mông nè xỉa hiện mông nè phải không bền haมันพูดรองที่ดาวอ่ะ mà anh cút chào á ní thép đâu thiệt con quá quá ní tê có thể được với thế nào thế xuất chết rồi bên đó họ tạo có tàu tạo rồi chim rồi tạo sinh chim tính tạo rồi chim rồi thế có quan đã qua hẳn tên bà tùy y ra cũng tùy bà này cũng như xuất có em quân chim tạo cả y ra cũng như xuất tăng một đĩa tuổi ổ đạn đĩa tuổi ổ đạn đĩa tuổi ồ hắn ạ ồ ok chuyện nhất chuyện để mang chân hù tôi tạiถึงđượcว่าจุดxuất chết rồi bên đàn chân hù
อีดาผู้ชัดเตกองว่าได้มาตุยเตบายนี่เกียรทงผู้ชัดสนใต้ยัดเตยัดตาโนมาเชียนหุ่งสนใต้ต้มซอยมาตุยเตปุ้งตุยมานี่ปุ้งนิบสนใต้ต้มซอยถึงหรือว่าเตสุดเตคุณเตฟ้าเนี่ยตุยนี่บ่มาเชียนหุ่งสนใต้อีดาต้องชัดเช็ดซอยเป็ดหนังก่อเงิน เอียให้ตัว มา ท้อง เซ็ เนี่ ต ย ก็เซ็ตมาตุยต่อตุยมานี่ต่อนี่ต่อชัดก่อเงินกดตินตาตาอีดาวะสนใต้มาเชียนหุ่งบ่จิวคุณจิวโกก่อเงินกดตินตาตาวะสนใต้มาตุยเสียตุยมาเสียทิ้งเสียชัดก่อเงินกดตินตาตาชิ้นแห่งชุกไว้อีดอยสนใต้ดาวะต้นน้ำต้นเยอะเนี่ยตุยดิบเดียวสนใต้ต้มต่อกวางเตยมาเชียนหุ่งถึงหรือว่ากวางตุยกวางนี่บ่กวางชัดเลยคุณเนี่ยตุยดิบโดนร้อยสนใต้ก่อเงินชัดเลยสนใต้เตยมาตุยเป็นนี่คุณต้องเชียนตะคุณเบอร์มาตุตัดแน่นอ่ะสนใต้เชียนหุ่งบ่สนใต้ต้นชัดเชียนก่อนเป็นแน่เนี่ยเตยชัดตาตาเทียนหุ่งกันนะโปห้องก็หล่ะบัวกวางนี่แหวมโปนะตาโอเคแต่เยอะแต่อันบัวนะบัวตายึดแต่เพาะขนาดแฝงไว้ดูว่าจบข่าวเช้าโอ้จบข่าวเช้าทำไมkiếm trên mặt tao mày cần lò dung hỏi trang tay đều แต่นะเปียต่อดูว่าโฮแสงยางโหนะตอนนินโฮตอนนินโฮหรือว่าบัวเมียนเยอาจจะโลเปียม yin của tổ miên ô tổ yin nó tên tổ tình cha không sợ không kiếm tổ yin gì cho họ dạ em biết đây bằng cá nó mà cái tênตอนหนูก็มายานะดูป่าไม้เยอะเยอะข้ามไปขับตอนรวยก็คนน้อยน่าจะพูดกันไปหนูก็ได้มาก็ไอ้สาวหนูก็เสิร์ฟเองตัดเดียวไม่ก็นั่นจะรวยก็ตอนเนี่ยเดี๋ยวชงตุ้มรวยก็ชงตุ้มมาก็มีหมูอันแต่ข้าวปีละลมนั่นแต่พวกนะครับแต่พวกนั้นจอดตอนใต้โอ้จอดตอนใต้mà y non cũng vậy này โอ้ฮันน่ะโอ้ các cái y non bỏ cái không ta แต่นะโหโยยูกันตาจะใช้ชงจะชงเนี่ยนะอายุชงก็บัวเด่นโอ้ฮันน่ะเนี่ยค่ะโอ้ค่ะดึง
ตุแกมิงหายบัวเชียตังเกฝากวายเมลีบัวตามันแต่ว่าปัวหุงไฟก้องหว่าไฟโจหันยุ่งออกท่านนั่นแหละจริงโอไปเที่ยวไปเที่ยวจะตามเที่ยวน้ำบัวบัวเลยโอ้ฮะปูจู้ส่วนฝ่ายซะเบิดจ้ะเบิดจ้ะไปด้วย
Hello, lùm sao? Nào tiếng quạt. Hi baby, are you cold? No, not cold. Where's your mommy? Oh, here, mommy's right here. Hi. Hello, May. The baby dậy con á miền mua à? Chết rồi thấy trên này mà ta. Your dear Richmond. Baby girl joy every single time. So cute. Mà cả số nhau quá hiểu à? You have noodle here. Help yourself. The bowl is over here. Yeah, the bowl. I think the bowl is over there. Yeah. Đồ hút chụp búa, mình mua à? Nắm bún nào cả số nhé. Còn bún ổ mình mua. Yeah, noodles over here. The hot water. Okay. Cua nó lệch hạ nó pe. Nó bong nó bài nó. Ô chủ tép nó lệch hạ quá nó. Nó bộ bóng nó lấy chết sẽ lấy xuống à. Lệch chết sẽ lệch xuống. Phá dẫn tụng tu mà về khói là phá dẫn tụng là tổ tao Tè khói là Where's the back? Where's the pop? tổ tao câu tiền câu si tổ dân thao nhận nước tắc khô khoan dâm tạng ô tiền tốt gặp đó mà cá tím giỏi tê con yên tím rau tê con vơ phải khói làm dạng trắng tu tê toàn qua toàn sụp trắng tu y nói cứu tôi tìm qua làm do này hiếm phải tham tôm tôi tê có một tội hiếm nhớ tôm tôi giang nhân tôm tôi giang là gỗ y nói trắng tu kiểm chế trắng tài tê mà quá phiêm quá tô y nói tấn tài suy hên suy chiếu tấn tài chân hùng mạng mình y nói dạng cháo suy giỏi hả tê cũng tế hả tê con tấn tài hả tê tím điều phiêm chê tạ tàu giang nhớ tạ tàu giang phiêm ó mạng mình chân hùng ó tấn tài tiếp tím phá chân phá nhìn tiếp vào á phá chân phá tím á One time, huh, Lin? Go. yếm cháo áp tỏi y nói yếm cháo tim tỏi ó thôi nói tàu phun vừa hả tê nhớ giang nhớ làng ó trắng qua tòn tay trắng đam trắng vô trắng tô trắng đam tàu tu y nói thông minh nhân lý ó phải trao tây phun ó
Sáng cháo phun chiêu ba phun phá đàm vô yam nhân tề phun yếm điều quả tư vô tòa trang vô tòa làng đi nói yếm trang yếm đàng á. Thấy lớn, tao thấy nhớ mày, con thấy nhớ mày, phát thấy nhớ mày, thích thấy nhớ mày tao, thì có mày phải đi rồi thấy nhớ là nhất, thì có phải về con không là tụi rồi, cố, đi ra cố ra cùng quá làm được thì tin làm được, thì chưa hên chưa cả, thì có tụm rồi tụm hên tụm chít tụm nhìn thấy vậy, thì nó phải đến thành thì có phú nhìn phú quý. Tụm rồi ra chip tụm rồi chip thì có chịu quá, tao bén đi. Bén nó là gì rồi hả? Cái này chị nào đi? Cái đó là bén. Thứ ba rất tài, có thể phun nó rất tài, có nói tao tu tiếp tao tu tiểu, đi nói tiếp buồn nhà dẫn tao tiếp bé tao tiếp bé nhà tháo tao tiếp bé nhà rồi á rất tài không phải phím không chịu tài đâu. Quan phi nhà ta tháo quan số nhà ta rồi chú rồi tê phun ba nằm vô hố nói tê tu phi hố nói tu sốc hố nói tê tao mà phi tao mà sốc tao mà số tê tiếp tục tê có gì nói tiếp chất tao dũng nằm tao nhà hoàng tao dũng vô tao nhà on gì nói tiếp bà tìm phi tê sốc rất thiếu tiếp bà tục tin tục sốc tiếp bà tục ninh tục hoàng rất tài tục tin tục sốc tục vật tục bé tê rất tài hồ mẹ ngó có nhân tao tê phun to tê phun vật phun bé đi nói tím rồi có nhân qua chất bé in kem qua thảo tàu vươn làm vươn tay tê lọ vật phú với hiện tổ như nào chúng ta ôi quá làm thế phú đa quảng ạ đây cũng phú đa quảng được vươn chỗ này là tùng quốc quốc thảo tàu vươn thằng phú nghe tổ như nào nhà tao sửa bé nhà rồi đi nói tiếp xúc tao từ tận nào có tê cả đêm có thiết nét trên địa phú mà cho phải thiết nét trên địa mình phút con mình hiện tổ có một điểm địa thiết nào được một phần nét chứ mà đấy chế tài về tâm tài tiếp viên tiếp xúc rất tài đấy chế tài về tiếp viên tài nó rất tài tâm tài tài viên rất thiếu ok na ô bên mỗi tòa mỗi tháo tay nè đã phép như đã xuất phát dịch có ta đi nhiều tình mà tôi như gì nhám như nó tay mấy bữa khỏi như phải thuộc cái bữa mỗi tòa cút con bữa cần cút con lại bữa nắp tháo tay hay giàu hiếu tới nhau em bữa cút con tay nét gì hả ăn nó ô tung nó tao cái chút nét bữa tài nét nào ý bữa làm phú ngạ làm phú mình nữa có phú mình thì bữa chút nét nào tâm tài hòa vân hòa bé đi nói rất tài có quá tê on tối cùng nổi tạo cảnh đi nói nhất tê nhất tài rất tài cùng có thu phát điểm nhân triệt ti làm điều tao thứ thiệt tao thứ tiếp vân nhà vẫn tiếp bé nhà rồi tê tiếp phi nhà vẫn tiếp xúc nhà vẫn tài thiếu về hết thiếu nam nhà tao nhà tê nhà thiếu nam nhà vào thiếu vô nhà on cùng phát làm vô triệt ti làm vô có nhân tao á đi nói tiếp tê tiếp phi tiếp xúc tiếp bài triệt nhiên triệt tốt tại nhiên tại xuất tùng nhiên tùng quản tùng kít tùng liễu dẫn tài giang cháo chịu phá tề phu nói dẫn tài tùng rồi tiếp dĩa dân cháo tùng rồi cửa hồ tề có tùng rồi tề tiếp nhìn đánh cháo tiếp nhìn tiếp nhớ tùng rồi thành tùng nhất tề tiếp rồi hồ phê phải phí hồ ồ rất có mẹ phu này bữa đâu bao sẽ tiền đi phúng tê tê làm quá nếu bữa也做做公园他倒也做出发布这个哦吃饭你会标布做话如果表干布呢แต่当不一样到那แกงนั้นเปลี่ยนbữaปุ้นใจเจ้าโอ้ปุ้นโหลปุ้นโหลไปbữaโอ้ dẫn tài tùy niệm mà tùy phến niệm mà tê phến đàn tài xê dẫn tài kháo tiền y nói bảng bề tiền hù ngó dẫn tài cú phinh dẫn tài lên hùng quả mô xí sâu là hùng trình kín hùng tiền sâu hùng phế khói là hùng tiền khói hùng và chết tia lình phinh tàu hùng và chỉ ta ngoài chế tình y nói nhâm đấy tê có hùng châu tài biểu hùng châu tài tình hùng châu tài trắng tôm tài phúng tê phúng đàn phúng xuất hiện tàu tài lò hên phiếu lò hên chụp nhìn miền tôm tài có vỡ cỏ nhân quân tin tàu tài mèn tôm tá tài hên tàu
tại tại si phê vào hú vẹn si y nơi chân cha vẹn si hái tế rồi tại có với tàu tàu à tê dùng đàm máy bằng dùng dầu máy on máy kít máy để y nói tùm hả tê chân hùngเขาเจียนเขาสิงบางเบื่อเบื่อจินเจ้อจนตายดับอ่อนคิดอ่อนอยากจะตุ้มตัวที่ชดและเตะจีนานะที่ชดมิวตองต่อสั่งเตะไปสีเฟว่าหูแหวงสีอีน้อยก่อยันเปิดจินต่อสั่งต่อช่วยเดต่อยำเจ้าเตะก้องคงเฟได้เตียวหกสีจนตายที่ชดเช็ดตัวเป็ดหนาเนาะจนตายเจียนหุ่มอีน้อยจนตายที่ชดหกเฟไปฟินหกจิ๋วตายเนาะความจนตายยัดพวกจนตายใหญ่ความชัดตายความพวกจนจากจิ๋วเตะพวกป๋าทินตองตายมีวะจนหุ่มอีน้อยเตะจนตายเตะปุ่นฟ้าดำโยแย่เตะก้องมาอยู่ยังไงเนี่ยปะ anh nhá dịu àอยู่ต่อเจียนอยู่แต่จับมัน à thôi เชื่อตัวมาต่อเชียวกอยวะเชื่อตัวมาด่านเชียวหนังเชียวชัดเดี๋ยวมันเปิดขึ้นตาต่างขึ้นไปพุทธสงฆ์อยากไปโตพุทธลาการต่ออีน้อยเป็นจังอยากไปโตพุทธลาการต่ออยากให้แปลงอีน้อยเจียนหูคุ้มสะดอขอยันสเตะก้องสเตะผู้ฟ้าขอยันสเตะเตะเตะมาเตะเชียวตัวมาหนังเชียวชัดขอยันเปิดขึ้นตาต่างตุกทักผิด không được sợ tôi nào có sợ ส ok เตะเตะก้องสเตะอีน้อยเตะสีเฟย์ว่า không có sợ tôi nào có sợ เตะเชียวกอย bụng tôi nào có sợ bụng có sợ เที่ยวด่านเที่ยวชัดก็ยันเปิดขึ้นต่อต่างว่าบางเบเทียนหุ่มอีน้อยจนตาย à đây đây ta này có sợ เตะเตะสีเฟว่าหูแหวกสีจนตายมาเตะเป็นด่านเห็นโตค่ะเตะขายเตะมาเซ็ตจนตายเตะก็โอ้จนตายยี่สิบมาเซ็ตจนตายค่ะเตะเขาแค่เซ็ตจนตายมาซุยแจ๊ซุยมาว่าค่ะเตะมายินแจ๊ยินมาโยแจ๊ข้าวบางเบเทียนหุ่มอีน้อยก็ดำโยเนี่ยสึกกองสึกข้าหาเตะกองสึกเฟสึกต่าง 你这呢？但不Emily 不做这手机的多了，说还有人么老子？那不那这样的不那做这了不比好不啊？ สิ้นเฮงชั่วควายพูดว่าตัดเต่าสิ้นเฮงโอ้อีถอยทุดใจทุดดันตัวเมื่อหายเราถึงดอกเมื่อทองชุดเช็ดต่อยเป็ดดันอยากเจ้าทองชุดเช็ดต่อยเป็ดดันยับเจ้าคิดเด็กว่าก่อนยันเปิดสิ้นตาต่างหมังไม่เชียนหงอยากเจ้าทองชุดเช็ดต่อยเป็ดดันนะอีถอยอยากเจ้าทองลิวยับเจ้าคิดเด็กว่าหมังไม่เชียนหงจนตายยับได้ฮะเต้ก็หายใจอยากเจ้าทองทุดหาเต้ก่อนยันเปิดสิ้นตาต่างยับเจ้าคิดได้คิดยุ่นหมังไม่เชียนหงเฉยไว้เสียงเจ้าทองหายใจทองก็ยับเจ้าคิดได้คิดยุ่นอยากจะเอาทองตู้เทียบต่อยเป็นหนานยามเย็นยัดเตะฟุ้นเตะหนานะอินห้อยหาเตะทองเท่านะยำเจ้าคิดเตะก่อนยันโออินห้อยคิดใต้คิดยุ่นคิดนอคิดตู้ก่อนยันเปิดสินต่างเชื่อตรงเชื่อเฮงเชื่อหวังตุ่มคิดตุ่มเหนือชัวเทียนหุงหาเดียวเป็นยันสินะแต่เต้ลินเทียนหุงหาเดียวลันโพต่างเป็นยันสินแต่เต้หาเต้ปันหาเต้ก็ลันโพต่างหาเดียวเป็นยันนะชินกุนมาบานยันจินเต้ก็ต่างไปหาเต้เทียนหูหาดอยต้อมดอยหาเต้เทงปูชัดหาเต้ก็เมื่อจินต่อตายเดือหาเต้ก็เมื่อปากกินอยากเที่ยวติดต่างปุนเกาะยันปังตั้งเยอะเลยย้ำปุนฟางปางอ๋อเยอะริ้วจนตายตุ่มตายคิดใต้คิดหยุดคิดเนาะจนตายหาเต้ก็หาเต้เกาะยันบ้าหาเต้มาเซ็ตหาเต้ก็แจ๊สหาเต้แจ๊สเซ็ตมาตุยแจ๊สตุยบายินแจ๊ยินมาบ่าแจ๊ข้าหาเต้แจ๊สเซ็ตเกาะยันปังข้าอีน้อยหาเตะเทชัดไปทิ้นบนเยอะหาเตะก้องทองชัดไปทิ้นชั่วตรงมาซอยทองกอยชั่วซอยมาหนามทองชัดเช็ดซอยเป็ดดันทองชัดก่อยันหาเตะจังการทองชัดก่อยันยำให้ยำจุนก่อยันหาเตะสิ้นไปยังไปสุกขึ้นหาเตะยังไปสุกขึ้นลากายแปลงอีน้อยต้มซอยทองชัดเช็ดซอยเป็ดดันทิ้นเด็ก Alo tôi cho còn béo té thôm gì nó chun hổ nó chun á hẹn gì em bé gì Happy New Year Happy New Year em gì em phải này chun chưa tượng này chinh khoáng bìa té chun cái bùa té là ta tới gặp béo đút đi cái gặp béo đút đi Thank you, Happy New Year. Happy New Year. Có tiền đưa nhé, có hạt tải nhá. Happy New Year, Happy New Year.
Hello, sir. Now. Phải on xe hàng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 . Tôi bây giờ có bê hồ như thông gì vậy? Tôi xuống chết tôi ồ. Tại hắn tổ nó xuống chết tôi ạ. Thông gì nó xuống chết bữa tôi. Lại xí, happy new year. Ô, bây giờ tôi chẳng nắng. Anh tên là xuống chết tôi có bê hồ. Phải on xe hàng quá. Được kít tôi lại ạ. Thank you. Phải on xe hàng, phải on xe hàng. On xe hàng, phải on xe hàng. Phải on xe hàng. Tôi chào chưa phải tôi chào xí là bùa đó hay bỏ nhận nhá. Xí tôi tự. Gia chuối tôi đó. Ồ, là hắn nói. Chưa phải, không phía. Kiếm phía. Đây, dùng cái mồi nó phía. Tôi chào. On xe hàng, phải on xe hàng em muốn à, phải on xe hàng. Phải on xe hàng. Không phía. Phía nhá. Phải on xe hàng. Xe hàng. Không gì bao là. Nó xuống trên này tôi. Em viện hả? Look me up. Thế là ta chọn chứ là mấy chọn chứ. Chọn chứ. Vậy ở xe nha. Nó chỉ cháu phía đấy, tao tôi nha. Chút thằng này, tao là chỉ cháu tôi nhá. Come back, tao là chỉ cháu tôi nha. Come on. Hắn nói lên tiếng nhá. Ok là chúng ta thằng này ta. Thế là. Phải áo xe nhá, phải áo xe nhá. Phải áo xe nhá. Chụp phi là. Chụp phi chụp phi. Phải áo xe nhá. Ồ, hắn nói chụp. Phải áo xe nhá rồi. Phải áo xe nhá. Phải áo xe nhá. Tám bia xuống chết tôi ồ, đang gặp bê hối xuống chết nữa tôi. Áo xe nhang, hello, áo xe nhang. Đó lớn lủng á, đó lớn đá thì khoảng trên đó quả đó đó. Áo xe nhang, nào. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Giờ chế là tiếp tế. Đừng tức là cướp vua tụ. Áo xe nhang. Phải on xe nhang. Can you help me tap the screen, my group? You tap. Chứ mới hiểu tôi tiếng nhau. Phải on xe nhang, hello tòa. Phải on xe nhang. Qua phun. Gì vậy nè? Chị phải. Chị phải ta. Yếu ta. Phải on xe nhang à. Thứ nhá tòa. Ok.
เอาเสียหางไปเอาเสียหางที่นี่ไหนซีอยู่ไหนไล่ไปเนี่ยไหนไล่นำมาสุ่มมีกับ Facebook ต่อสุ่มมี Facebook Happy New Year Happy New Year Happy New Year Không có nhá, này có số like, anh nhiều số like họ phải tỏ, Facebook họ phải tỏ mà, có nhiều số like nó chịu. Happy New Year. Phải tỏ,นี่ล้อmiệng thế này là. Hello, hello, bé ơi xe nhang, hello tỏ. Ta. Tháo水，tháo水，我得笑哦。笑到，不要下降。Happy New Year. Hello. Còn bớt chịu pin là rồi con. Ý hỏi em bảo chất TV cho ta đây luôn. Nhớ cái tệ Chất TV cho ta. Ok. Lòm quá. Nhớ cho con sắp cậu. Yếu à, thank you. Kia chuang. Mày đúng rồi, cho tôi ôi, yếu bớt đi nhàng khô tay ha, tay này yếu trao tay này yếu bớt chặt chặt tay. Ta mà thế. Yếu bọn này cho tôi rồi hả, chết luôn nè. Này. Tông nãy cái chỗ tôi rồi có nãy nên cái mà nhà cũng tôi sang hăng bà nên nãy bà về tông tàu giàu trắng nha là chị tôi quăng với mẹ muốn tỏi ok là gì phải on xe nhà ô xe nhà Tao nó muốn thế bố biết tao xịt rồi phun chéo ổ miệng mua nè. Này chị ô, này chị nó vừa. Video á? Oh, the video. Okay. Maybe we should take a picture. Wait, hold on. Let me get my phone. Nó chéo sao mà chăm không? Here, can you take a picture first? Take picture. Cái ổ. Cái ổ vậy tụi. Nó có những globe. Touch screen. Oh. Yeah. Okay, here. You want vertical or horizontal? Okay. Ini ya. Sun juga dong, bia pala na. Ini oh. Okay. Elliot, can you go to what my hagang? Did you get one mom? Yeah. Chẳng tế chỉ nhìn tao nó được qua làm bông xí ở qua được qua huynh đàn ta dự chung keep go around all the way around พี่กอมจะเป็นยังริ้วนะเยี่ยนอมเห็นนอมว่ากันต่อมาปันเซเขามาการให้เกษตรครับอย่าซวยอย่าViệt Khắp là cùng cát dễ nhất sụn chứ mì lô cái nhiều mà các tỉnh cũng đầy cát nữa buôn Việt Khắp là phải cùng dĩa lô tải con cùng lên là lô buôn Việt Khắp có đầy cùng tải ấy
mà cái đuôi nhớ chắc khắp xí dừng thôi cái gì mà chiếm mà nhà lô hả thôi ba muốn ta khắp cái xí rồi nhỏ nhất là yếm nhẹ đòn hở đi xuống té khắp đã hủy như cái tao xuống ra nhớ mấy nè lúc mới cái phút ta xuống ra tao nó vừa xuống té khắp đã xuống hề không nhưng mà nhớ cái tao xuống cái này nhớ mà luôn lúc mới có cái tao xuống biết rồi biến chứ đi xuống ăn tại cái này là cái số đó mà nó cái xì à tôi xuống cao hả cái nhẹ nói hot non đó rồi hả nha cá nó mất xuống nha ô mày quả gái ô mày nhé rồi thôi ô mày lấy đi đâu mà chứ mà chó tê với huy chia là tao à ta huy nhau chia ta lại vô hấp bung quá nhớ lo bà chó tê phá bung bà chó là thế gì bà chó nó tê quá đi phá chia lên theo cho hấp bung quá lại vô bung quá bà chó là thế gì nào cái chia rồi ta tán luôn, tôm hai số nhá, cháu like quá, hai số like nhé, video à cháu số like nhé. Ô nè, hello hoa quỷ cô nó hiểu ra mới để xếp to nó cô ta xếp số đâu đó để đó, thì dùng để nó hoa rẻ không nè, học tàu nhé đúng không? Ô. Qua mà chó tê nó vui với ta lơ, hóa ta có nhiều lý đâu quá mà cả. Nên về chứ có cả được quả xía, rồi ra nhiều năm rồi khám hộ cơ. Nhà sao này nha nè. Nó tao quý với bà chó ok nhá. Nếu mà mày có tống tao thì sống có làm nhiễm nó tao này à, là muốn có nhất ta như số biến chứ đi sống tống tao à, tao sống nó kiếm tiền hồ hề à, tôi sống gì á, mà cắm ta nhiều nhiều là y nom. À, bà chó mà bà đã nó ốm mà thăm nhỏ cả á, thăm nhau, bà chó mà thăm nhau. Quá là giống cung á. Ô thế là quá rau hấp cung. Ê, bà chó tê ta. Bà chó ta bụi chứ là. Cái tăng. Này, bà chó vào mà sao tao nhớ. Mà cả nước quý bà chó ta chia lên rồi nhá. Nhà chúng ta là suốt thì mình tăng với hiểu phải vô là 50 nhà là có mất tao ăn nô đò. Ô, để bộ đưa xuống đâu mẹ mua. Ở bên nhà nó hả đó? Nhà tôi chuột. Mà nhà tôi chuột nhé tớ. Mà nhà nó tôi chuột này.
mà nhà ăn tế ạ. Cho chuyện miếu. Nan tak kan? Anh như mày không? Mà rồi rồi. chọn tay nó rất dài bữa này còn tầm rồi giờ ta sắp trốn này bữa cho suốt bữa như cam nào đến ta ăn chấm bữa xin nè bữa ta buôn này tặng ta lò ta hé siêu chao siêu chém bữa cho suốt là siêu chém về chủ con thì bữa bòi mà cùng bữa tắm như là khắp tắm như khắp nằm bữa thô nhàn nằm bữa mà chú nhàn như uống bữa nọ that's why hang lo chọn anh này bây nhé là tốt cho lẽ na hít ta liều trên đường tắm nhàn bây nhé buộc cuống này anh chứ đặt cũng nhiều na tăng quen được con su na là quả bữa mai nhé bên chú quả bữa bên nhé na nó cũng con na nhau à bữa tắc thêm quả khát cũng na nó bữa con gì ăn nhá chị có tỏ mình có nhà chuyện nó ở không có nhà chuyện có nhà chuyện tôi mà vừa ăn cho nó liếm một chút nó bèn vừa đâu mà tay nó vừa biến nàng phao mà cao tụt xiết thôi mà nhẹ ăn cái này ồ này tôiให้จอบต่อยไปเอาสมบัติหัวด้วยหอมตัวต่อหยาดนะเขาบอกอันจะหยาดนะมันได้ตุ้มโลเนาะไม่อยากสู้เหลี่ยมบดชุดโอเคมากันเจี๊ยหรือเปล่ามากันเจี๊ย
rồiอย่าลิ้วใจลิ้วสวยเงินมือต่อแสงเย็ดน้อยนะพี่เนี่ยฝุ่นพี่เนี่ยแสงเย็ดน้อยnhững chuyện này chéo rồi ô vừa có chết là dấu hầu chết nào ô thuế thì ngó cháu thuế nhóm vừa đang được xí chào phú phúc phú lộ phun vừa từ non chào hồ hạng vui nhé châm khắp nhàn khắp thì nói đó ta tắp phú tắp lộ châm vật chó nhàn vật chó thì nói ta chàng phù lộ còn giỏi chứ có sơ tình sơ uất chua chân chích vui nhé chim phú màn lộ hay đang lùa liu miên có tỏi àอีน้อยมีก็คิดดูฝูงฟูฝูงหนกคุณไม่พัวฝูงคุณฝูงฟ้าฝูงเสี่ยวยนต่างแซงยันน้ามีประตูเป็ดแม่หลวดเสียเฟยยังแอมบัวตู้ทวนเยาว่าชอนินเอาจงนินจับสร้างพุทธเกียเป็ดแม่หลวดเสียเฟยยังบัวมะโขเป็นบัวต่อยจนมีบัวมาฟูมาหลุดเยลิวเขาจำพวกวันสิ้นจนมีหมางอย่างน้อยลุ้นเตะอย่างน้อยลุ้นเตะโอหมางบัวเมียนหมางกว่าน้องหมางบัวผุดเจ้าหวานบัวเยี่ยว่าบัวเมนน้องปูว่าอย่างน้อยนกเจ้าเตะอย่างน้อยเจ้าเตะถึงไหนอะโจดาวว่าอันนี้แต่ลอมว่าคุณหมางอย่างน้อยว่าเมียนยางแต่อีน้อยเมียนยางแต่ซี่จะมีเงาตุลาบุก็บางเชียนเวเล่เขาสิงเวเอ็นตุยน้อยนะเชียนสิงชุยบัวจอจ่าเมียนตีง้อแต่ต่อกูยับกูยันเดินมิ่งยาวน้ำยาวเยอะอย่าจ้างห้องยันน้ามีบัวฝุ่นฟ้าเช็ดฉังmai trông bên điện lý hồ sâu tú sâu hồ giảng ye yên na mi quất tàu mày bua giàu ấy cháu được có phú quảng gì méo hồ rồi năm bua mai tú ăn ấy dân nhiều nhô duân mình ăn ấy on lọt thái pen lom giỏi đôm có ship đèn ô miền muốn tỏi với ship phụ ship lộ lom giỏi con nén chi thiên đen nhé quá thiên hùng nhé tôm phú tôm lộ tháo chết xí sàng nếu vua chiếu về phiên miền thì nó vua kia nát này mảng vua giòn hàn miền vua quy vua thầy vuaอย่าสู้แปลงอ้อนโอเย็นท้องให้ลงอย่างนี้ตัดลงลงซะจะเถา
好管呢，龙啥？龙要去管，龙要去管。天风哦。Yeah, that's what I was Con nè, cho nó má bà chìa bỏ. Cho má. Bà chìa đã. Bà chìa đã nó tập bài suốt. Màเลี้ยงchoมันไปกลับจ้ะมันอยู่ทางหลังแม่น่ะโอเค ไข่เจ้าโอ้มีเหมือนบอย เลี้ยงเด้อ ตู้ไฟแกง เลี้ยงตู้ซอยซ่า ตู้ซ่าโอเคยูวินเจนเจียวโอ้ยูปลายโอ้ปลายยูปลายเจียปูหรือวินเจนเนี่ยปูอีสานยูปลายโอ้โอเค one two three เราเดือดเทียบกันดูเยอะเทียบไปก้อน โอเคส่วนเราพูดถึงส่วนเนี่ยปูเนี่ยโอเควินส่วนเนี่ยปูลกขึ้นมาแอบปลาดิปูแบบปูปลาจุดปลาดูแล้วปลาอยากกินเส้นวุ้นเส้นจับตัวอย่างนี้ค่ะจับต้องคุยก็เหี่ยวพวกวินเหยียแต่วินเหยียบ่ โอ้ผมปลาเนี่ยวินเดียววินเดียววินเดียวเดียววินเดียววินเดียวเนี่ยปูเส้นหนามาไปซิกโอ้ปลาของเส้นเป็ดนานเนาะบุกเลือดเป็ดอินมันพอเจี๊ยบไปจุดเลยตอนน่ะเจี๊ยบไปจุดโอเคไปแล้วต่อเจ๊มีภาพกับภาพปูจะปูนั้นแล้วอุ้ย有时候就ตรงนี้ปู都有มาเล่นกันมาเดียปูมาเดียแต่มาเดียปูจ้ะเดียไม่พวกปุ้นต่อยโต๊ะฟ้าบ้างผู้หญิงวัดนั้นอาวิ่งว่าไม่พูดเจ้าเขามาพูดยังขนาดมาพูดเจ้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไปยิ่งขนาดมาเนี่ยพูดแรงขนาดปลายเนี่ยเขาคุยลงต่อยสู้ตาถึงนอนจะหูเล่าหาไปเปียอันนี้พวกใช้ไม่ได้จังว่าไปเสียงกันนะแต่ว่าไอ้ปลายจุดไอ้ปลายจุดจังว่าจุดปลายกว้างปลายเห็นตัวกว้างมาเป็นฟ้าช่วยนะแต่กูลงเส้นอะ还蛮准呢，这不会白表。ปลาเส้นยังไงวินปุ้งอ่ะป่วยเบอร์วินปุ้งเจ้วินชดเดียโอวินชดเดียกูควันปุ้งเจงโอโอเคบัวยุงเสียบอยู่บัวไฟแกงเนี่ยไอ้มาทำมาเจ้ได้มาทำมาเจ้ได้พูดตีนะ
ส่วนเจ้าป่วยประกาศนี่แกก้อนนี่นี่แกผ้าหนาว Extra. Yang phải. Oh yeah. Oh, cái quay. Phải nha, cho cho mày phải đang Yes. phải á Yes phải. Diên xính, bầu hồ bằng xuôi. Phải. Diên ngàn không chiều. Quan phải. Nghiên thong. Quế phải. Diên hồ nghiên thong. Phải. Để phun trắng tiên. Phải. Diên chiêm nhàn quán bằng quán ống. Thiết bái, thiết sinh để cứu. Vết bái, vết tự nhôn. Chúa bái vừa đồng quế. Tiệm bái, tiệm quế tự nhôn. Tiệm yết bái. Vừa vườn vừa vết dưỡng tiểu. Tiệm nhẹ bái, thiên phú mạn lộ, thiên chiêm mạn nhàn, thiên quả mạn phú mạn tính hay làm phú quần dưỡng tiểu. Chú bác tiệm nhẹ sinh tiểu quân. Đá tàu phú tiếp, đá tàu phú lẹn. Đá tàu phú tiểu lô. Mua nhé dây phun chán miệt quế có chiều tinh yên ra bị nó bởi vua dây phun xuất kháng yên ra bị cả tàu mãi bắt dây còn chiếm còn nhạt khu người đẹp chi ngỡ hồ say cheeseburger Why does he teach? you like that không cho phải tiền bốn tối là nó có phải chứ nhà phá làm gì hả ok miền múa tòa thủ xe em mai baby hả cái gì cha là cũng lỗ đấy em mai chụp về em mai liên lý em mai xìu nhuận em mai nhiều quá phun đâu quá phải phun quá quá chiều tinh làm cha được một con này người lái cái phải nọ phải dưỡng phải bịa phải lông ra bắt chung mình của nó quá à số mày quá ồ nào hiện là mà tụ biểu tại trên nữa hả mà được vừa có là con gì của em phải đi đó một tem pung thôi pun qua chẹt gì vậy con Ăn sao? Bia có hả? Bia khoai ha? bia khoai, giờ tao bia khoai. Tập bia khoai hả? Giờ tao bia khoai này. bên bố tòa tôi yên tiếp cô à nằm tốt cũng tí nên đi khoai này mà đi khoai vào mà thuốc tới bắt nhau ngay nhất là cũng phải hãm bỏ nhang cái xía nhang cái xía cái thảo
So clarity, like clear. sorry mà chơi receipt nhớ nhỉ mua à Yat sang liu na phun na cam pa xiên nín tụ phá là yết pa yung hà na to phù quý ôi nè pa phải duyên làm nhiều miền cha tình bang ba thiên thiên là khỏi tiếng siêu rằng phiền quê sống ôi là ta đồ gì phê ba nên tông hình chi nó chiều sai lộ choàng nam nhớ giá bèn ôn ô pa yêu phun na rồi tung nhà hello yêu lo phun cam đã tung phiền lo mưa ba chỉ thiên thế rất nhà phụ ôi kiếm lô ngàn rồi phải ô miền cha tòng chiết ba chiết phi ngã giang nhà đi à mình tam bảo của mày số cho nó hả đi à tao lo cái hang có đi cái xe dập bếp xe nhá đi mà cái đó mà tên dập bếp mày hỏi mẹ đi bán nhá bếp xe tuần nhiều ná tiếng ô yêu lo phun có khó tai sông mình chưa ba chưa đồ mà ta sáng siêu phụ quê siêu nhuận hàng suy ô ta tiêm ba xin na rồi nhà dân chiều yang ô tiên tiêm trắng ô gì tiêm phàm ba tiền ni na to hình hoàng ô yêu phun yết sang khu na tiêm chia liu xiên ni na dễ dàng liêu nhẹ lãng ô đồng ô gì mình yêu na chiếu sen ta nhiên nhiên na xuất mưa na phàm phổ yam y quang hô ôi địa lô yam puna quang phái ô
địa phú quê thì nhà na to phù nhé quê sông hồng thì nhà na xin miền ô phàng xin kiếm với mạn nhà na nhà dân chiều chiều ba tiền nhẹ phiến yêu phun na sấy sáng ô dân ô xin phiền á dân chiều xiên phú nhẹ chiều có chồng mẹ liên lý ô yang đáp bị á xiên ni na xiên phiền nhé chiều lô xiên sông địa lô về yết giang ô yêu thế nan biểu hàng á địa chiều phui xiên phui thế xiên na nhân na yết giang ô tang ô yết qua bên đi tiêu ăn cái sớm rồi làm cái sáng ô bây giờ chúng chín hoàng tiền hoàng dung làm cái sáng rồi tao phải dân nhiều khuya mồ cái nào đi qua hoàng tiêu mẹ tổ tiêu mi ô cái nào mình ye phun na vận dụng đèn tinh ở biển bưởi chung tại đây ý nói là quảng kem bưởi cút chẳng hồ tại đây chỉ bưởi chẳng nhàng chung bưởi bưởi tại tao bèn on còn kem tút còn nhăn tiểu mình học cũng hay rồi mình nhiều tháo tóng gần nhiều tháo béo mình sinh kít phép từ hành vàng gần nhiều gần tiếp chân chiêm gần mình học cũng hay rồi giờ mình hành vàng ta tao bèn on rồi đứa ai tháo mấy bữa anh keng tu keng vàng mấy bữa ở chỗ nhận tăng mấy bữa như ông thái đúng bữa như là chùa quảng hải cha hồ mấy bữa ở chỗ chiều tháo mấy bữa như tu ông thái đúng nhận nhiều sẽ ta tu vũ tu lộ mà bữa chỗ yếm cha hồ đá sẽ ta chiều vũ chiều lộ thì sẽ có tế phân một bữa ta tạo bị nhau cái đó mình tay on đánh gì ai đâu chồng mình công chú liệu anh mai đâu mai xỉu nhuần ok em bữa cút tiêm chứ nào bữa giảng á cho mẹ phụ ấy ok nhu em bữa vin chập bung mẹ tóm tỏ tụt dấu bữa đã này hết tăng đứa này là tết dễ là trang phải không chú thông minh đứa này bữa toàn bữa có biết cô tôi phá nó phát tê bữa mà chỉ quậy bữa qua mới chuẩn nó phát tê tôi đây tê phát tê nhâm phát tê ba chỉ đi mua cô cô phá tê chứ là như là cô phá giờ cao xiang y lò tân ta chi thiên y lò chi thiên tân ta con cháu họ hồ quên cho kia tân ta con cố tu thiết bản phải vừa thông minh quên thì giá tân ta lu thông minh hình gì tân ta thông minh miền điêu chưa tu được yên có thể học thuộc số mình đi thủ gần hết đen chiều nhìn đi lò đi tiền tân ta giáo họ luôn thì họ tên tân ta lú thủ ta giáo luôn ta cho luôn ta đi nhà số ta lú tú bằng cách tốt là siêu thì gần đây giáo luôn bà phụ tinh ta thì cho nên luôn
double check double check double check มาแล้วเหรอสามารถจะอะไรอ่ะ cho mày nó có bùa bùa nhé bùa hay là tiêu là đồ giặc cho tiền với bùa คอยมาไกล double check โอ้ไม่เชื่อนี่มันนี่ 4 hơn còn giờ nó มานี่ lát thêm giờ nữa đó nó 4 hơn còn giờ nó bây giờ mình 4 hơn còn nhân bé không biết là thịt dệt vĩnh thịt nó mà cái nhân bé không đấy là chúng ta cũng sẽ chúng ta chỉ quân đóng chẳng double check the envelope if it's blank come back if it's blank come back you can't see through yeah double check แต่เขาเซียวจะทำไมอ่ะโอ้ยเนี่ยนายแห่งกันก็ยังมายานน้ำแห่งกันอย่างย่างเต้ค่อยกันนะไม่หลบไม่หลบนะโอ้แห่งย่างนะทำมายานโอ้ đó là 4 hơn còn giờ nó tụi mình chụp chưa Ồ, nó suy nó như bữa mà chiếm nhị tàu. chỉ là ta tu hết đặt tu nhà ta tu như thế như ta trao khỏi cái thẻ mai như to như phá khi chỗ nó trở hen tôi giả vật cái cọ nó tóng phát bài được phên nó ổ ta chỗ ông khó kèng quá giống đảng giống cả cô họ được bộ của tài con nuôi chung chẳng ai đời nó nhiều cái mẹ nữa thì nhiều thì với chiều họ trở tiêu như là liền biết theo tài con theo cái gì này mấy cái gì vừa hát tổng cái sòng phải xê tài nó đau nó vừa có tài tươi sản na để vừa cua ăn chúng con là có tài gì nó ở tài lồng á này khi ngồi mua đi muốn tôi ở quê tôi hả ô trên bằng đi kính mình ra nữa đấy cháu hơn còn nhiều lớn vâng vậy giờ chơi tiền mẹ đi cũng mày suy là hay quá giáo sụp là hay cung quá em mình là theo cung sao bữa sao sụp sao suy cung biết cung để theo biết cung này thế sao
hello 这里连夜的打造属于我红行黑路红行黑我只用白酒哟红行黑人到红个行人到嘴这里面打造属于cái này nha mấy kiểu như cái năm mấy bên như phụ lộ nè phụ lộ mấy ai mua dùn tức là mua dùn đỗ bóng mua dùn là tức là trước đây liền ta cho属于ta tổ có gì hơn này cái trang tài tạo dùn cái tài tạo dùn ya hết cái bả chút chút rồi con á thì ngoài ra yên tài được nó tất cả cho yên cho trả tài luôn ô lỗ hết ship welcome quên rồi quên rồi chưa rồi rồi mẹ liền cái đĩa liền cái ta chỗ mày cái mày Nice to see you. Hey, good to see you. Hey, ta ô. Nice to see you. Alo, anh gì thôi thì chứ nào anh vô ta ô. Hả? Anh gì em phải em đi ready này trong tại tao dùn. Ở trên này xỉa lại ọ. Thôi ta. Cứ vậy ọ. Ok. Đang vật ạ. Em mình theo đi tại cho khăn.
Quá quá đó. Đây. Ôi, cái chiếc đảng nó ọ. Nó chuyển bố. Nó mắc có phone bố tao nó bố vào tao nó. bữa nó to tới chứ bữa có là cái đảng ô cái đảng chúng ta hay bữa có hiện liên theo là bữa liên tiếp theo tỉa nó tổng bữa to là không hay là bữa có tỉa cái đảng bữa to bữa cái đảng sủa cái đảng trắng không sủa cái trắng đây là bữa này quá khang sủa cái đảng hay cái đảng trắng là cái cái đảng cái kia là cái đảng bữa liên theo ta cái tua mà nó ô cô này tổ chức cô to này nó thịt cháo mình sưởi chưa chứ cha là có liên theo có thể diễn viên là nè số lâu đấy số này lâu ô quá nổ quá từ đâu có đâu có điều à tắt đêm với nhé alo extra thank you đang what tao baby no I put baby tao baby get the egg hold on na put baby chú nhá chú chào nhá chào ok chú nhá ok giờ cho nó mấy ok you done chú nhá put baby baby à cho nó mẹ ồ good luck right okay. Let's see. Bây giờ baby ta hold that so quay. Hold lên tay ôm này là so quay. Có phun. Biết có bố có từng hoa rồi nó em ai dịch nhủ ta được không nhé. Số ta đã tới quá. Số đâu. Thứ hai quá là được không nhé. Đấy. Thăm nhủ ngài được không nhé. Quá tao quá phạm thiếu dùa phun bố. Chàng có vùng của ta so này khắc nóng kè ủ ở từ miền đó khóc những con thiếu dùa anh ta đây là cao tan tử This is what we're waiting for. You got egg? You gotta get egg? Not yet. More egg? Yeah, one egg. This is different kind of egg. It's all cooked? Yeah. Already boiled? Yeah. I see. Ta khung rồi. Yeah. Diệt cái lọ, anh nhớ được diệt cái lọ quá. Get the egg. Baby, boy.
get one egg for Chen Yang. Get this one too. Put up baby boy. Có mày chưa nữa, thằng nó mà phun cầu hề. Và tận vô hôm để đi nó chơi nó bết khói hùng như đi ủi đom sẽ có tập trung với tiêu để đi nó chơi vô hôm để nó chỉ nói giờ lẽ quá thank you Baby boy, con chào anh. Baby, take the egg. That's good. Okay. Can you take the rice too? Okay, good. Yeah, yeah là tươi nhỉ. Thứ nhất là chịu cho mày thận đấy. Okay lại chưa cả hai tao. Chưa cả hai chết tao. Anh làm chết tao mà. Câu hỏi là từ sĩ e nhớ nè. Câu hỏi từ sĩ e. Ta sạc không rồi. Ông hoàn tên. Ồ, sao cái này nó trộm lồ. Cái này, cái xe tài ô này, cái này dạo, tôi hôm thì số nào thật cho ý chán nào. Mày vừa kết xong rồi chú. Ô, nhà nhận cái này vừa trò bèn người mày nó húp đi quay mày. Dạ, thế hỏi nào. Dạ có. Có hả thế nào nhá. Ô, quang húp đi quay. Come on, baby, get the rice. Get the rice. Baby, get the rice. Năn chưa. Lucky rice. Let's see. Kiên nhà lồ. Có tập trung quân ta chỉ tôi phong chứ nào. Let's see. Đây là những thế. Lucky rice. Thank you. Let's see. Anh thuốc đâu mà. Đi nào xong. Là gì đó đi nó ta lột chào ta ổn đấy. Cái gì đó? Mày tham nhau chào ta lộn cái tu tệ ta. Tôi nhàn tôi nhiều đó. Nè, thế à mà thế nè, rồi mà cả nhung ổn á. Đừng có ta to liều tiền hoa Hà Nội à.
Mai là bùa. Pin ha. Tê. Không mày hàng. Không mày hay. Cái cho hả nhìn. Cho con. Tôi dạ, ta là bùa dạ này. Nè bố. Chàng bố. Nó em lộ rồi nha. Siêu chia sẻ tuần nào á? Siêu mai chia sẻ. Mai nhé. Âm hóa theo mới như rút im hoa của ta cho. That hurts so bad. No, standing all day. Mà non thế. Non hả? Lên gì không? Lên gì? Lên gì? Để chạm bé ô này biết làm được Có cứu dân. Tôi dạ. Cả cái tôi. Nó tao rồi tôi nó vào lồng second time. Ủa đi tới đi chân nhà. Để coi như không hiện bạn xoài đúng không? Là cái ngạt của nó. Ô mà mày y nó tay y nó mà. Ồ này như vậy mua Tao tức tay là tao phát con. Cái chiều về kiểm tra to. Thảo đó là con cái nhiều. Thiếu cái táo, thiếu tao thì tôi là rằngว่าบัวไฟเราเจ้านั่นจูบัวเป่าไว้มันติดเจ้านั่นสันตานั่นจะอ่อยหวานเป็นเนี่ยเชี่ยแต่你好像到 baby girl 个好屌到哪个档子？ Oh, the same. Same. 你会把你烦怎样？哎，把你还做 baby girl 啊？你有好。哦，你好啊。 Oh, here, just drink it for her, honey, because she's not gonna drink. Mentally, come here, baby. Come here, you like your rice? Can you rock your egg? You like your rice? Can you rock your rice? Nice for rice. You can get rice. Oh, There you go. nice, nice. There, get the rice, honey. Okay, come on, Matt. Để làm nữa. Vâng, tổ công miệng vâng. Hốt về bia. Vâng, chiều tôi là chiều trở lại. Chiều trở lại. Vâng, tổ công miệng vâng. mà nó em có tao mẹ gặp đi mẹ lo cô bữa ồ giờ thuốc rồi con tỏi quá bữa chiếc chạm ồ ta chiêu tia ta tụi đi rồi tôi lai ồ Kiện có kiện tua à? Kiện ship kiện tua anh tụi này. Tiền. Tâm sự công. Mình hốt. đây nhung chú mà cả thì chọn cuối chọn tôi nhà là chú tâm rồi nè chú ta chỉ ta lý nè
là phi chóng kinh tụng lời ô tại cũng lên tụng kinh tụng lời ô tạo toàn kinh tạo nhàn chiếu ô chúng ta mình có công nhá mình có công hầu quân toàn đấy khu đó đấy cái xe đi à tiêu nhà tiêu nhà không đây là nhiều quá cái xe mà xa phi đồ nhiều cái không mấy cái phá cái to kinh chế là mặt không mấy ngán à cô chơi tú nhăn quên như tú nhăn quên nhá cái tú à cái này ô này tụng cái tụng này nhăn quên nó cái này lucky money okay Thank you. yeah lucky money okay nhặt vườn nhặt bé ô là cái nhặt vườn nhặt bé ô hàng lùi hàng xét tiền hàng cái cao toàn này cao tút thấp này nhặt vườn đi nhang bà hoàng xưa mà miền hộp đi hết rồi cúp cha già rồi à đấy cúp rồi nhá ok cha hiểu đấy không hề phạt thôi lỗ lỗ nào nhặt vườn lỗ ok vừa tụ vừa chúc phụng vừa tay vừa phá ra xong với nhé dùng chỉ vừa chịu nhớ tay nhàn bé ra bắt chân vừa bự chó quá ô đây này như vừa hiểu vừa nào vừa phát chia tụi mình là cũng to không phải nhu chia tụi mình là cũng to mình nhớ tôi nè mình nó bao nhiêu em mà nó cái nó bài đi nó búa mà nó hiểu bên này con sẽ phát cao hoàng phí tàng cao cô kia mà con sẽ phát chút nhá cao hoàng Hả chị ạ? hả Mới买脚参海呢嘛。quê ô xua tây xỉu hổ kia năm tật giả mình ở tụi mình hoa kiến tiếp theo kiến tiếp nè được vượt số lại miền đó mà cả na cô con được cái y tao ha tổ mà thì đồng quá lông lò to our Yumian heritage in the future, so our identity remains strong for younger generation to come. That's all. Thank you. Địa xin chồng mua ổn dùng bữa tại cho suy chào hốp đượcว่าสมอ้วมโมในบริเหตุว่าจังphải quay conว่าphạm chiếuอยู่ว่าเขาจะแถวเขาจากเจ็ดแถวแต่เจาะเรียนสุยเรียฮอบเรียสมอ้วมphạm chiếuอยู่ว่าเจียมปุงแต่บริเจาะอยู่ว่าโอนชุนน่าจวดจงเยี่ยมปุงเนาะ này chúng ta rất tại có phiếu sốc á phiếu tại thiên phiếu không có phiếu rất tại phiếu ba kun ba đàn nhau y ba tiền kun rất tại kun về cái mảng cái tàu này cái nhất có thì nhất suy tàu nhất tàu hàng có nhất suy yếm vượt xuất cô tiền thế là hai mì mày năng chỉ chọn tàu này mày chiếu phú mình chiếu phú mình cứ phát của cháu hấp liệu uống cho đến chủ đề cả nhà cho vui vui yếmปุงเนาะ
ฮะวันก่อนนั่นก็ได้เขาจะบอกก่อนแล้วแหละ ถ้าเจอก็คุณก็จะหิวบัวไปช่วยเรายักษ์จังเตะนะบัวสุดยอดเจ้ายัดตัดถึงกวนบัวเนี่ยเพราะว่าเสียงอย่างเนี่ยเหมือนแวะคุณบัวทางล้อบัวไปช่วยต่อยักษ์จะต่ออย่างสุดตัวทางล้อโอ้คุณบัวตัดตัวหิวmà dưới hoa mày Nếu mà chạy xí á mà chơi xí mình tới chơi xí mà ta chạy nhau nếu mà chạy xí nhiều có khoai nè Hấp thì mình vô trắng Kim nhột trắng Kim con hòa hiên Khoai tây nè Mà này nhiên nấm màn mà nằm tao hả Happy Maddie. Nhưng mà thế này nhiệt dùng đó các chị Khoai tây nó phải quay cơ mà suy nè suy nè chị vừa mà kia đó hả mai ồ nếu mà suy đó nhưng này vừa mà chia tao kia tao kia tao hello thank you hộp sụp cho ý ta ta mà cho suy ní nhung nè nên cho phụng kết gì nhá cái chuyện sụp mà đang nhung Cần gì nhá Nãy nhớ cho sợi thái Sợi hổ không được mà cho coi cho trắng hạ nùng cho xí hoa thật chiến như bên đèn mà như coi Có hòa vàng có đang ở ok Mà chung mà chung lên suy đi mà tôi ạ ra mà
เสียมปูนตาในเว้ยปูนจะจับเนี่ยต้นไรต้นหางโอ้เสียต้น ê con nhung hiểu gì đó bây mà chọn gì nó gì tới lên trên mài hăng là như này chỉ có mài như nè mài như là tính không phải như con vậy thật ra tạm em thằng na đi với hai con nha thằng na đi rồi lại thằng hào chút xiang nữa đó tham tao nhớ nữa vừa rồi xiang luôn ok giờ ăn cho hoa như bên miền Tây đó hoa sô cái này các cái này đang cái nó là trái ồนั่นนี่ไปอ่างพัวอ๋อซุยแล้วนี่แต่อ่ะนั่นพัวอ๋อซุยโอ้好了。好了。โอ้มันเตะตัวมันเตะนะอยู่ในตัวโอ้ทำเต่ายังให้เปล่าอ่ะเยี่ยเปล่าน่าอย่างถึงบัวท้องถึงบัวนั่นมันเตะนะตัวไรนั่นเดี๋ยวว่าเซี่ยวจะจ่ายก้อนเมียนฮะหนูมันก้อนรอว่าจะยังแต่ยังเสียงกูtao tôi liệt phía mà tao tôi đi ra tao mà có mà tốt mà thì nói quá tao xuất hiệnไม่หาโง่จังนะได้เมียนหัวต่อยบัวบริจาคงานเธอนุ่งงานดาวเตะปุ้งโจมิวโอmà quân sân quân nhiên cấp chứ thầm mày mà nhá này việc là vấn đề mà ổn ní thì dẫn tế này nếu tòa nhàn ta phòng hòm nếu ngả lao tế nó miêu ô này nếu yếm cô như tài nếu phải nếu kê tòa chứ nhàn tài nếu nó miêu nó tự kéo lại vậy à đi đi về chân nó có tại cha mà ta tỏ thằngนั้นthế ta đi tỏ cho là cha mà ta đi mấy à phá phím cho nên rồi nhân thế ta thằng bảo mẹ sister thế tên nhá mắt mà nè ý đi vừa rồi là con câu té con cứ tao tụt thu để con câu đó rồi là con câu cầm nguồn đó nè vừa con tao tụt thu có phủ hoa ta bàiแต่นั้นเองควักเลยนะถ้าคุณหาได้bài thì là bài với bài là cái đó này cũng là hai bài lắm cho cái là con mua đồ có giờ là giờ chúng ta bây giờ này chúng ta bây Are you gonna come What do you mean by
con của nhà làm hai cái nào tập trung xuống nghỉ quá tài trời cho chiều á giống như là quá trời là nhà mày phải Vì đó cũng vừa chẳng cam chẳng hay chẳng chịu vì đó chẳng ham chẳng phải chung vừa hấp dẫn tận kun mà chẳng ham hấp đến con kun đến thiếu gỗ hấp á thiếu gỗ kun không còn trong ăn kiêng đó số xong từng nhất thiếu hấp vừa đó ép theo quên hấp hết từ tới giờ từ ai luôn ha anh nhìn đưa hai để luôn Không có à, cái con rồi tôi dập bé, cái ta trời là con rồi tay tôi dập bé mà. Nó có phim cho con ta ở, nhà là bữa tải mình bữa tàu mình tu, mà bữa những con ta nè bữa tải chơi sấy bữa tàu tu ở.他到哎，这他们phim cho con ta thấy miểu nó tuy nó con ta hô chia miểu mà, thì họ bữa rồi sấy bữa mà tàu yêu là bữa yếm yếm miểu miểu bữa yếm bé là hang nó ô, cái con rồi tôi dập bé rồi cái con là ta tu không bé sao miểu mà, còn cái ta eh ta na ô, ta na thấy yếm bữa sấy ta nó miểu chia miểu thì họ bữa rồi nó mới chút chút như thật chứ nó bữa mình khơi, hay bữa rồi thật tế rồi mà nó ở miểu mà, lại chỉ sáng ô. Bữa gì à tôi là em bữa xem phim giờ đó nhà tôi nhau ô. Giờ Penny nó sẽ nạp về phố họ. Hả? Hả? Bữa chiếc tôi à. Nó chiều cái mà. Bữa nay cái thấy tỏi nó bữa cái thế nhở. So I gave it to you. Yeah, so I did take it for the planet. What's that? Today you did? Sao của em mày tôi đây riêng gan chủ á thích cái gan gì cái thì cái hải chủ nó nói là tàu số bảy nhú mai là tao có cái tương tự là ở đâu là trên thì trên Quân đội qua phiếu tài nhấp như bên nhỏ, quân tài tê tỏi, thân chết tỏi phết nó đứt tê đứt thân tê có chặt can chặt hay chặt nó. có tay như thờ nữa cua o ồ cua o nó cua tàu tài chi o ông sen như nó cua ta để tôi thảm thật chị o Ý là thế mà nhớ các ai vô phim mà men ồ nè nè phim mà men chua đấy phim mà men chua phim mà men chua giang muốn làm đi nuôi này bữa cho khăm nó thế ổn thế á bữa thì giang bữa mảng tăng bữa cho bữa giáo bữa dạ bữa mình mảng bữa cái xeเขาเรียนกันแต่ต่อยเอียเมียนหรือเมียนนั่นจะกับฟังจองที่มีจะตายหมั่งนี่บ่ฮะนี่บ่จะตายจริงจังโอ้เสียบเผาของเตาอ่ะ Đó tôi chiều nè.
na tùng khu này nhẫn phải nôm hậu mà nhẫn bà nên nôm tôi ta mảng ta khu có quá tiền dùng nha cả ná ăn rồi này bố có hiểu hả nhú bùa ta làm điều đâu á ngông bùa ngông như mà ô nè cái đó đang là liều ngông bùa như mai nè mảng ta khu tiền luôn hắn nó hắn nó cho siêu đi kèm tiểu á có siêu bìa tao lắm thế balloon siêu bìa ta nè miêu nè cha như vậy cha nó siêu pháo đó nó ta siêu pháo từ đâu á liều của nhiều bông cái này không phải là nè nổi đâu như mi sao mà đưa khi nào đó chèn là to đấy là yếm bà mà chèn đến bà to y nom to gần bông phải chơi nó cứ nhớ mà cho con miên cái này anh chẳng biển nó xíu nó cứ nhớ nó chăm tao nhớ cá phần xíu ta phải cá phần xíu ta hiện tế nó đượcว่าออกเท้าไปหลับจอบนะโอ้นั่นเองกาจะดูแต่อันแต่หลับจอบนะเหรียญแต่อีน่าอบด้วยลายหลับจอบthì với đồng tùng hay á thì với đồng tùng hay á tùng hay đang cả đi á họ có mở đồng tiền để khúc chiều có tùy chế chén nó thắm cho nó cho lạiช่วงเมียนปิงvới miền cũแต่เตาออกห้องคุณนี่เตาอย่าเฮงนี่เหมยอย่าวางน้ำมาห้างน้องมาตีจิตตายนะเวกองบัวเหยียดจุงตะน้ายีเมียนแต่เตากองผลบัวแต่เตาลงเหี้ยวหายอีน้อยบัวตายนั่นเตะน่ะบัวอย่าอ้อยน่ะบัวกระเหี่ยวเตะอ้อยปุ่นบัวตายสะเจนซ้ำเนี่ยน่ะเหยียวกองมาเตะน่ะบัวซ้ออย่าไม่ให้ตายออกน้ำป่าเซอีน้อยบัวตายนั่นเตะเหยียดจุงแต่น้าบัวจะไว้เจ้าอีน้อยบัวจีหยางบัวเสียงไหนว่าเหยียดจุงฝงหอบีจ่าฟินดิวจีใต้บัวใหม่จิ๋วรัวนะบัวจิ๋วฟูจิ๋วรูตัวบัวจิ๋วชงเมงจิ๋วบัวเย่เจียมวนยันแบะออกแล้วดินทั้งนอหรือบัวก็เท้าจิ๋วรัวได้บัวกันนุเปี้ยวหล่อเมียนนะบัวตู้หล่อเนี่ยอย่ามาเมียนซิไม่หล่อมปัดบัวสอนเมียนนะบัวตู้เบนเนี่ยอันนี้ห้างนอนะบัวตะไนอย่าจ้วงตะไนบัวเบนแต่ตะไนต้มจอยจิ๋วริ้วบัวต้มจอยไม้ฟูไม้ดูต้มจอยตู้ฟูโลอันนี้ห้างนอห้างเดี๋ยวจิมิงอย่างกุ้นก็จิ๋วฟูจิ๋วโลบัวเองไม้เราบัวเจียนน้ำหยางบัวเองไม้เมียนแต่ทิ้งบัวเย่เราก่อยก้อฝิ่นแซงเราชงเมงแต่เพื่อเฟียชงเมงโตแต่ปุ่นบัวเหยียดสวงทบเดียวแต่เต้าเบือนทำให้อยู่อย่าทำตุสิงหัวโซ่จังอย่าเก้าหัวตุ้หลงชงเมงโตไหนนินทั้งเนาะเราอย่าดูจีบิงเราอย่ามันก็ถอยไม่เมื่อจันกู้ไหนเว้ให้หยงไปเยองถ่ายเราเจียมเงินยานเบ้อย่าสิป้าบุญหลงตองเจียมเงินยานเบ้นะเบื่อเหวเต่าจันกู้เต่าไหนเหวเตชิ่งเตเจียมเงินยานเบ้เยเมียนแต่ปุ่นสินยานจันกู้ก้องจันปุ่นหมายให้หยงเบื่อหลงตองเบื่อเสหมายเสื้อไปเยถุยเราหายเบื่อนะเบื่อเองฝูงเบื่อยานเบื่อยานเบ้แต่เบื่อจันกู้ห้างนอหรือเบื่อจุ้งเมียนมัวอย่าลงเหี้ยวแหมเบื่อแต่ได้เดี๋ยวต้มจอยแต่ได้มาเตะเบื่อมองตุ้งแต่น้อยตายเดี๋ยวปะเบื่อเส้นแต่เดี๋ยวตุ้งตรงเหี้ยวอีนายเนี่ยเดี๋ยวก็เบื่อแต่เต้าตุ้งดงห้างเบื่อเตะอีน้อยเบื่อตายเตะมาเหี้ยวตายเตะเดี๋ยวตายเก่าช้ำจิมิงนะเบื่อท่อเราเบื่อท่อนแต่มันน้ำตองอร่อยจ้ะนายเสบุเสแต่เล่มเสน้ำเจ้าเบื่อเยี่ยมเจนนายวันยานก่อเนี่ยเปี้ยวกะฮานะออกเดี๋ยวนับเจนกล้องฝุ่นเจ็บเบื่อมันน้ำน้อยนะเบื่อจุ่มน้ำตองแต่มิงเบื่อมิงเท้าอย่าฟงยงเงี้ยเบื่อตองโจแต่อย่าเก่าคุยเยี่ยมเตะนะเบื่อทำเจน
ปุ่นสินเจองถ่ายช่ำเนี่ยเบื่อหนูช่วยเจียมเบื่อแต่เต่าสอนเจียมตู้สอนยานเจียวเลี้ยวเตียนห้อยเพื่อแต่เต่าก้องมาจินยานเลี้ยวเบื่อแองฟุงแต่ที่เปียปุ่นเจียเบื่อถึงเจียเบื่อโจมาน้องมิวเลี้ยวเยอีกันห้ามตายนะเบื่ออีน่ายมิงหัวหิงก้องโหตายอ่อเบื่อหมังเปิดนะทำแต่กองเถาเบื่อส่งเจเจ้านะเบื่อเจียจีบน้ำป่านะเบื่ออย่าจ้วงแต่นายเบื่อฝุ่นก็หาฝนช่วยเราหายเบื่อจ้วงแต่นายเจียริวอย่างแต่เจ้าไหนลงเนี่ยเบื่ออย่าจ้วงแต่นายหมายเมียนเทงเบื่อซิบอ่ะหมายเมียนเทงเบื่อปุ่นสินเจ้ฝงห่อเบื่อองค์ไทยเจ้าริวแต่เจ้าไหนลงเนี่ยอย่าจ้วงแต่ลงอ่ะริวมันก็ดาวว่าเยี่ยกองโตข้างนอกมันก็ดาวว่าเบียดจ้วงเบื่อต่อยเบื่อเต่าทำตัวเชิดมาให้ยุงเว้ยให้ยุงเบื่อจุดจีนอย่างนั้นเบื่อเชิดแต่ใช้เจงก้องโอเมียนมัวจันเชียตายก้องหวานเท่านาเซตังวันยงโอยิบุญเยประธานยิบัวประธานก้องหวานยาจังโหยำตุจิวฟังchủ cung như miền anh thảo từngว่าđâm từng riêng hoàng yên nay biểu cầu nó biểu dâu nhận dâu húc tổ nó biểu như miền địa chung y tu lành phim của bố xăm nằm rồi quản kiếm chèo hổ nằm rồi tổng nhau anh dâu đống chết mình anh rồi mà cả hát tao ói tai chắc chuồn trên bữa bỉa nó biểu tòng nếu bữa sinh nhàn thì cháu bữa ta này bữa nhàn bữa hết chịu ở đâu răng thì hết chịu ôm dụ người bữa mòn tất quả đã cho tất thảoถ้าก็บุญมีเกี่ยวต่อน้ำบุญญาณน่ะตัวจิ๋วอมโยนน้ำบุญฮิตตัวจิ๋วว่ายังปักบุญซ้อมถูกเดี๋ยวจะก็เตะให้นับเป็นมือเบิ้งกับเบื่อฮัตตาเองก็เตะจับนี่ไอ้สิและที่มีเมื่อตัวน่าล่วงวนเนาะตรงนั้นผมผัดจิ๋วแต่ว่าnhiềuว่าก้องว่าบุยnhiều hơnมีเมื่อตัวโอ้ยี่บัวตาไหนเรียบเยี่ยวก็ตัดโจนนมคอมมิตี้น่าเซ่อย่าเต้าสมเป็นน่าบัวจวงเมียนเยี่ยเจียมเยี่ยฝีเมียนเยี่ยอูดาวว่าตองปังตองเถงแล้วเราบัวตายก็น่าบุญเยี่ยเมียนน่ะมาตองปังมาตองเถงอ่ะถ้าไปก็เมียนมัวไตอย่าเต้าอมป่าอีสานผู้สั่งเมียนนั่นน่ะจะได้ดูเต้าแซ่เมียนอีเต้าแซ่เมียนฝูงกิมิเท่าว่าน่ะเท่าชานำชาวเหนียวว่าแล้วเราดงปันนั่งก็ว่าบัวฝูงอย่าเต้าโอ้ได้จันนี่จู้ตัวเองก็จ่ายแต่เตียนบัวฝีเมียนน่ะถ้าไหนแล้วเราชอบปวดเลี้ยวบัวฝีเมียนได้ตายก็น่าจะปุ้งยางหลังนะมาตองปังไหนฝันว่าให้ข้างในเลยน้อยหนูพุทธตาก็เหลี่ยมน้ำคอมมิตี้ใต้เลยน้อยสันเตะเสียเตาหนูพุทธมาบัวยำได้ได้เจ้าโกงได้เยี่ยแรงจริงย่านให้ก็เยี่ยน่ะตุงว่ายำกรนัวตายเท้าอีจันแล้วมาเตะจานช่วยจริงเนี่ยยำป่าตัดยำไทยน้อยเล่นหนูพุทธป่าตัดเสียเตาตันห้าไหนนี่เล่นตุ๊กปันหนูพุทธจุนน้อยนะอีบัวจิตดาในบุต่างเตะเมียนนะเหยียดปานอีปานหัวหน้าcho con là nó tét dán gì thì dán quan này bút tảng phá tay ý làng chi ổ mua miền muối phẩm với nhiêu nông nhiêu trả bút dấu tam treo em bôi dũng tu chín nhàn em bôi giờ kinh quảng kiếm bua cung quảng kiếm bua trang hù chín nhàn bua đọt chăm trà lìm bua đọt chăm làng chi hiểu thiên hùng thái chân u đào vua y vua lồng nhau pu mà vua thôm bua miền mua quản hiu tôi có tề miền là miền lồng miềnหรือมาเยี่ยnhư tụi miền này yếm hai tàu nhung lọ yê sâu giảng yếm hiu cô ạ tai có một phía hiện thút rẻ buồn này nhạc chế ở thang hả nó yê sớm tôi nhung phải yê tài thăm con nó community yê tài yếm trên này thảo trên này vua nhiều cha làng tôi vừa chế chỗ giờ tài năm mình có bớt rồi luôn chắc là Việt Nam bây giờ đồ miền Nhật Độ bây giờ luôn bớt rồi chùm với cháuนี่น้อยน้องผู้เมียนมัวตาได้ยี่แรงจริงก็ผู้เมียนมัวบัวตะเกียงคู่เมียนบัวน้ำเจ้าก็ตายหมาไก่บัวโจตุชัดกรไฟตุ่มบุ๋มเปี่ยวไตออกบัวหมาไก่โจตุชัดกรไฟตัวช่วยยุ่งบ่อตำมังเหรียญเจ้าหน่อยบัวนั่นแต่เมียนฟิวดกตาลจินยานยุ่งเก่าเลยในบัวโจตัดตุ้นหน้าสันน้ำเจ้าหูเงี้ยว่ายานนี่บัวสันนี่บัวกับทุกไตก็ยิงฟาร์มเฟยแปดชิ้นยานแต่อันจะใช่ไหมหนูบัวจะไหน
thiếu được bùa ok lỡ lom tới nhà trên này tận này yếm trên này khang trên này như bây giờ cái tu mình tháo đĩa sàn bà ni sâu dạng như bố phụng biệt đĩa nhà lý con nó nào bùm bùm hoàng liền hát này sẽ tay mình có nhiệt nhiều khuê hát nào bố sẽ tay con in hoa là chủ xe chủ yên này lẽ chỉ của con tệ na bà con chăm chung nó giờ muốn mà tổng con ok thì ta tặng要节目都有都活都还留意人把活动光ฮัดดันฮันน้ำซิมฮันน้ำวิ่งคือตรงเบื้องเตะเมื่อต่อยตรงเบื้องเตะจะโดนมันกว่าที่เตะต่างเก่งเก่งถึงทุกชาเก่งเก่งถึงทุกตัวนี้ป่ะหุ่นตั้งกับเบื้องใต้หนำต่ำเบื้องตะเก่งไม่เหี้ยวจะตายก็ไม่เหี้ยวจะปวดเนาะยันน้ำตาเนาะเบื่อของเราปล่อยข้างหน้าตาเนาะตายเบื้องใต้นะสองอย่างแต่เบื่อลายเบื่อจุกเบื่องานจริงเจ้าไหนเหตุได้เบื่อสตาร์เสือเยี่ยมข้างหน้าเขาปัสเซเงินหมูน่าจะเต้าอย่าปัดตายต้นเฮ้ยเนี่ยตายตัวเมียนยังเนี่ยเส้นตายหัวเตะไม่หลุนเนี่ยเส้นตะปัดเจ็ดตายเนี่ยมาเตะนึกว่าตัวเมียนหาแม่ตายนึกว่าเสือฝูงตัวเมียนหาตายเส้นตะปัดนึกว่าจะเต้าตายตัวยังเพียนยังหวยบัวสุขงจะขึ้นเหนือเนี่ยเส้นตะปัดตะเต้าอย่าเอาดูว่าหลงเหี้ยวซ้ำแรงสิ่งเกี่ยวของบัวไม่เหี้ยวห้ามถอดของบัวเนี่ยส่งเสียเจ้าห้ามถอดบัวปวดสั่งบัวเนี่ยเสียงสีเจ้านายเสียเก่งฝันเมียนเก่งมันป่าเก่งไม่เหี้ยวห้ามเนี่ยบัววัตถุบัวมอกวางบัวเนี่ยส่งเสียมอกวางบัวเนี่ยเสียงสีหรือบัวเชตาจะหังนับโตอยู่แหลงสิ่งบัวอย่าส่งข้องโคลุนตายน่ะบัวต่อเช่นฟิงส่งตายต่อเช่นเตรียมงานตายต่อเช่นมันบัวเนี่ยเสียต่อเช่นบัวเนี่ยเนี่ยงานสิ่งตายหรือว่าปุ่นแหลงสิ่งทำให้ทุกคนบัวปัจจัยทำเตรียมทำสิ่งทำอ่อยทิ้งตัวทำอ่อยก้องจีบบัวเนี่ยส่งเสมาอ่อยปุ่นไปส่งเสให้มาอ่อยปุ่นไปส่งเสน่ะเกิดบัวเสียตายกูพวกนั้นก็ตายนะบัวเสียทำก้องเนี่ยเลี้ยวเดียบัวเนี่ยส่งเสปุ่นกับหาหิงตอนช่วยชาวฝุ่นฟ้าอ่อนบัวไหนไม่ชิวยุ่งหาบัวตายจนปากบัวฟ้องไปฝึกช่วยหาปากบัวมาเตะบัวตัดกี่เหี้ยวมาเตะบัวเสียกี่เหี้ยวเนี่ยบัวเสียหลอดน้ำก้อนตายถึงจนต่อนิ่งโตเจ้าช่วยนิ่งอย่างเจ้าบัวมันพิงเงี้ยนิ่งโตเจ้าบัวมันพิงเงี้ยแม่งเต้าอ่ะดูว่าบัวมันปุ่นให้หรือบัวจิตตาส่งข้างในยิ่งเขาเตะหรอนะนั่นผมก่อนข้างหน้านะซึ่งแต่บุยตัวของสองเต่าหรอนะเขาหรอนะเป็นยิ่งป่านใต้แต่เต่าซึ่งประมาณเยอะแต่เจี๊ยจะยิ่งเห็นหน้าเกียร์ท่าลุงข้างหน้าทองไปเสียสู้ตัวคือยิ่งเตียนอ่ะห้องลุงจะอยู่เราเบื่อแต่จ้างไม่อยากจะเจี๊ยจ้างนั่นหรอกแต่มาผู้โตเด็กเบื่อตีงานเหี่ยวใต้ไม่ได้งานแต่ก็มาดูว่ามีการปรุงเจ้ามีหรือว่าแต่ไม่หล่อนตู้อยู่เส้นใต้บัวมีหมอต่อยให้เต้าปวดเส้นใต้ที่บัวตาข้างหน้าเอี่ยมจิ้มนิ่งอยู่บัวไทยไม่เหี้ยวน้ำทุกบัวล้อมเมียนให้ขาดสู่ล้อมบัวหลงกันบัวโถยบัวโอยผมได้บัวมาเจ้าเมียนที่ผมเจ้าเมียนพานเทงบัวเจ้าเนาะนั่นไหนแรงจริงและจริงbây giờ chọn chia tàu đúng không yếm cái nhựa bị to người lồng bây giờ cái nhà quay khe ta mảng cái bữa nay cho bên ô nhớ là ye chụp vừa tăng vừa ye hiểu hết chưa nha mà tệ nó vừa cho tại khi tôi ye bé cho tao nha nó có ở quý ye là ye tảng phải lao ye hay có bố miền đây bây giờ may nó còn bèn này ye hay con ai được vừa mà chẳng đây con này chỉ ba bữa hay việc tất tài hay chế sang ta đểว่าให้ว่าว่าเจียวเวตัวอย่าจวงเนาะลิมาก็ให้นิ่งตุ้มป่าได้เยี่ยตอนนั้นนะเยี่ยอุจุเป็นเสียนป่าได้ว่าเยี่ยลงเที่ยวว่าปั่นว่าเจียตามจังเสียหรือว่าก็ว่าเสียนฟิล์มก็ได้เสียนป่าเซ
yếm na mấy của na được bữa mai lấy phim là xí miền bà sẽ con à tại bữa tại con tại bên lùng căn lấy nắm bà sen tại mà cả hai chia tôi thòm bữa giờ choàng nhá họ lọ ye yếm hai con hay用trăm liếm bảy tôi in thôi đây ye quản bữa mà miền luôn miền trăm tao nhá ọ liu giờ quản mai sang miền tại trăm nhá ọ liu ý tôi bữa luôn đây này bữa miền hòa năm bữa giờ bữa ăn biển nhau là ọ như thế này ye con ý gì chiều bữa chăm đi cao à. I'm so happy today that I see a lot of you younger person here today. I appreciate and I know that we do need your help and there's a lot of things that need to be done, a lot of support. So any help, any idea, we would appreciate it. So just come and talk to any of us. Yeah, con về gì mà nói hay lãnh trình hay là thô giang hồ với ông buôn bán hồ nha, lãnh trình. Lãnh trình bây giờ chỗ ở giờ hiểu tặng lại giờ đi ô quyền tài. Yến ha con hay nhiều ông tại giờ lãnh trình thì chúng phim bảo phim bây giờ tiệt với nhiều ông bây giờ chúng lãnh trình có biển á tại những cái lao ấy có tại tôi liệp ý coi nó tôi quên hàng á em bấm nếu bấm bằng phải select it to be one of the new member ở liệu số hơn à hai con nhỏ lãnh trình bữa tối á dịch xuống tò tỏi bữa phim tò tỏi bữa não tỏi bữa thì xuống các cô tiểu ban bữa sẽ nhỏ lãnh trình bữa chúng ta chơi bữa chơi chắc phải hơi chịu đôi bữa cùng ngành theo chúng ta chạy bữa mà cả support gì bữa ok support gì bữa thì mà cả hai chỗ cháu mình cả cô tiền nào lãnh trình sao bộ Hello หลังจริงอ๋อเย่ว่าเสี่ยวอยากพบคนเรียนอ๋อเย่ยำอุดรออนไลน์ตายอ๋อยิ้มป่าตายเปลี่ยนน้ำโปรแกรมนะยิ้มป่าเซ beginning ว่าบัวตายกว้างเตาจุนบัวนี้กว้างต่อนี้เจ้ายิ้มป่าตายตาธนาตายชุ่งกว้างต่อกว้างเตยบัวยิ้มปุ่นเมื่อสกุลเมียนชุ่งทุกกว้างตายไทยสันทุกยาจุนหางออกยินว่าเยี่ยนหลังจริงเขาเพื่อว่าพินสเตียนินตัวเยี่ยมเพื่อตัวตู้คู่ว่าแต่ปุ่นบัวเพื่อใช้สวมเมียนแต่กับนำเสกับนำชะกับนำต่อหลังจริงหรือว่าลุงสั่งของเยี่ยเชียนสิงกระเดียคอยหุ่งหรือว่ากุมารตัวแต่ปุ่นบัวกระเดียเชียนสิงหรือว่าเยี่ยคอยหุ่งวนว่ำแต่ปุ่นบัวแต่ปุ่นบัวหกปุ่นบัวดาวปุ่นยินปุ่นบัวตัวหยันตัวหกแรงจริงหรือบัวทำแรงจริงบัวอยู่จุ้งแต่ตัวบัวตัวโกงเงียบยันได้กูอยู่มันบัวเงี้ยมันก้องเฉียงมันก้องเสียมันก้องหัดเต่าเยี่ยอ่อนบัวจู่ยังจุ้งตรงเหี้ยวหรือว่ามันตู้กวางต่อยมันตู้ก้องว่าตาแทงไปยี่ต่อยลมซอยเงาเช่นไม่ว่าแทงเยี่ยแทงไม่ควายยาสูดแทงหงยาสูดแทงควายจมยาสูดแทงเป็นยาสูดแทงจมลมซอยกับซุนหรือว่าปุ่นกวางไปยี่ส่งเซบัวกวางไปยี่ส่งเซเวตูบัวอีสานน้าบัวโซน้ำมิวน้าบัวเอาสูดโซมิวน้าโซยุงบัวไม้เมียนตาดัวเนี่ยบัวสามไปยี่องค์ถ่ายไม้เมียนตาเฟียวเซียนเก่งสิงไปยี่องค์ถ่ายจะฟินไปยี่เตรียมมาหนึ่งบัวด่างก็สูดหนึ่งบัวมายุงบัวไม้เมียนตาบัวเนี่ยหลิวเลน่ะบัวเจน่ะเอาสูดกวางใส่บัวมิงบัวจีบไปยี่ไม้เมียนจีบไปยี่ส่งใส่บัวเดียวเจ้ามิวตายหรือว่าแทงบัวหน่ายบัวมิงเสียวเฉียนบัวสูบมิงเสียวเฉียนเสียวหรือบัวตีฝีเมียนบัวอ้อยมิงเสียวตีฝีเมียนบัวกันบัวมาปัญญาส่งใส่มาปัญญาเทียบมาองค์ผูองค์ถ่ายหรือบัวโตเจ็บบัวตู้เสียบมิงตีเสียบทิ้งเสียแปะต่อยเสียตายให้บัวสูหรือว่าสูเนี่ยเฉียงเท้าปัญญาองค์ผูเสียหมาว่าหรือว่าตัวเพื่อตายของหายเขาของหายเล่าเยี่ยมบัวเหยียดซุ้งลุงต่อส่งเหี้ยวเขาทุกวันบัวเหยียดซุ้งตายหมางเยี่ยมตายบางเยี่ยม
ta thấy như miền xuống ở chủ thấy ổi vừa trang hang luôn vừa con nó vừa con đảo mà thế vừa con chủ vừa nhé lồng giò ta thấy chết mảng nó và dù nói về thô bây nhé xuống cho miền tài và yếm nay hắn có giờ nằm cua yếm nay mấy cua yếm nhé phá cua yếm vừa thái cua yếm lao cua yếm Việt Nam lông do chủ cắm hiếu chủ tùng hiếu chủ mấy thấy như thấy mấy thấy tỏi bữa mà nam bữa tòng bữa cua hùng quân bữa lung sàng bữa chủ bữa quảng bữa nhẹ tiêm mà chủ quảng bữa nhẹ tôm miền hai bữa lông do ta nói mấy thấy như thấy mấy hai con bữa hồ tài bữa số chiến mình bữa mai thong bữa hay dịp tu bữa như tổng tê bữa bữa lộn hỏi số chiến mình bữa lộn kia chỉ quân mai bữa mai miền con một đứa như hay tiêu tiền cảnh sinh bữa tu năm tàu tại bữa phố hùng quân bữa lung tàng con nhẹ quân bữa nhẹ ông chủ tiệm mà tu làng hung làng nhẹ bữa ta làng piang làng tiêu bữa cái tô miền nữa bữa tiêu nhiều tiền hết Sài Gòn nhiều bữa tụt bữa dễ trung thôn bữa yếm cô yếm phát hiện thấy bữa ta tao có nhiều to nia bữa dễ trung ở tụ bữa thảo siêu gì vậy bữa nhé bữa ít tầm 5 triệu nó mà cha bữa ở bữa ở tụ thành cha bữa tụ thành bữa thành tệ bữa thành nhau rồi bữa thành trên bữa nhé bộ trên bảo bộ tài tệ con bữa bộ tài bữa phun gì bữa tổ này chỉ con cho đảng tên tệ bữa bộ tài giờ trung nhé giảm say con mày nhé giảm say con nhé tệ hạt tao nhé hay giờ trung nhé bữa giờ trung tờ giờ trung tu bữa tụ tiêu công ta bữa nhé bữa tiêu giảm say con mày thấy như tiêu như thấy mày tiêu như thấy như tao tiêu nặng tệ bữa can là tụ tiêu coi nhé miền tiêu miền nhé lông giò tu cả hình bữa xin nhàn nhà bữa thôn bữa tụ với tàu tụ thấy thấy nha bữa nhé thấy xin thấy nhàn bữa tụ bữa đó tập cung na bữa mà xin mà nhàn hay tận nó bữa tòng nhà lõm tu yếm tòng nhà mán chút nếu nhà bữa tụ chấm xin chấm nhàn yếm na tập cung na chỉ bữa tụ chỉ conนั้นป่าล้วนตันมาสินมายามหลงก่อนตายแต่จับตู้แต่ป้าตายแต่ตะโกนสมนิ่งถ้าจังมือต้องดังเตโนตะโกนที่ไหนเมื่อนี้ที่เป็นราชินีหิมะป่าเมื่อสองเมียนหนังทุกฝ่ายเนี้ยต้องก็สีตาเมื่อถึงจิ้นโตถึงจิ้นเห่าเมื่อผู้แรงจริงเมื่ออย่าทุ่งโอ้ด้วยอีกหน่อยเป็นบ่ายบุญเย่เสียงหางออกบัวสุกองเต๋บุญเย่ว่าจันเย่เจ้ามาเต๋บัวมาเต๋เมียนบกองบัวโอ้กูไปดูนบัวว่ามีกูตายยันใจโอ้น่าจะช่วยมันบัวตายอ้อยหนงตายด้านบัวตาโจเทงต่อยแต่กองกวาดดูห้ามเมียก็ว่าโอ้เมื่อจะดูเมียกูยันตายหรอใจโอ้เมื่อเหยียบตุ้งห้ามมันน่ะโอ้ก็เมียนเหี้ยวอ้อยบ่อยากให้บังคับอ้ออิจนะเมียนเตียเตาสิตอนป่าเบื่อธนาแต่ป่าแรงจริงเบื่อเตียเตาแรงจริงเบื่อจริงเอ็นเบื่อต้มจอยกินริวเบื่ออิจนะเบื่อตาหนุ่มเบื่อกันกัดต่อยนับเบิ้มก็ฮัตตายี่หมิวนับเบียดซุ้งเบื่อเย่จิมเย่ฝีเงี้ยหมิวเบื่อต้มจอยโจตุ้งแต่เบื่อต้มจอยตุ้งกินเยี่ยวเบื่อต้มจอยแต่ถึงต่อยไม่ถึงเย่ถึงไม่เมื่อแต่มาหาว่ามาหิวช้ามาตัวเสร็จแต่ว่าเมียนมิงถ้าตอนนี้เราเสียตอนให้กัดเซ่บอนะเมื่อแต่ถือไทยบัวอีปตาแถมบกัดเซ่บัวแทงต่อยแรงซีบัวเจียเต่าบัวได้ยังกูยังฟัดเสร็จแต่ให้กองยังช้ำใส่กองตาถึงว่าฮะอ๋อให้กองช้ำลิ้วบัวใส่ยังกูฟัดทำบัวสไตล์แต่อย่าเตะบัวตำตัวแทงต่อยโอ
lấy gì bữa chia tao ta đây tu chiếm tu phú tu lộ tỏ chiếm giờ tu tỏ nhân nhiều vàng tí chịu hàng vàng dù tao tu tao dù xía bữa tỏ chiếm giờ tu tỏ nhân nhiều chiều bữa mình dẫn thì hàng dẫn thấu tí chịu hàng vàng ô lấy gì Oye, xiang dang, un xian phim xian số tại tiểu bây giờ chúng coi nhiều, đặc biệt xian ninh tại ta mà phim tại ta mà số, có thể phong và như cháu cũng có thiếu này là có thảo y bên nhật công, anh nhật công sẽ siêu sâu, thì nó vừa tổ ban chi, vừa có nhiều yếm phát to giờ đòn một chiều nhan tại bây giờ phá chân, buôn quảng, mà luôn rồi ban thức vềแต่ห้างว่าหลูแต่ว่าแต่ถาตาตัดที่กระเป๋ามีงาบ้าโอ้อยู่บนแต่ถาตาเวียเหยียดโซ่ตาปุ่นระเบิดยีเต้าแต่ถาวันปากเก็บแบงทงหุ่งจ่าทงเกินโซ่บุญญาเนี่ยตัวกงตาญาโหแต่ตัวมึงตัวขยงโง่อะไรทีมเบอร์กิ่งกว่างยิ่งจำกงอย่างกงตาตัวยานตายตัวกงตาลงเกียร์เดี๋ยวอยู่เป็นเจ้าอยู่เป็นกงน่ะอยู่เป็นตัวข้างหน้านะอีบัวปุ่นแต่ตัวตุ่เจ้าลงตัวผู้เมียนทำอีบัวให้ฮันนอตัวจิมิงอีบัวมันกั้มเดียฮะตากล้องอีบัวลบยันอีบัวมันเตะอีบัวมันลบโออีบัวมันกั้มเดียอีบัวตัวทีบัวผู้เมียนทำปวดบัวฮะตาเอาหมั่งเยอะหมั่งอีบัวตัวแต่ลงเงี้ยปนบัวตัวตีตุ้งก่อเยอะตุ้มได้ก็ตุ้มปวดเดี๋ยวนะแต่เจ้าอยู่แต่ก็ฮันนอเดี๋ยวบัวเมียนทำต้มดอยแต่ว่าอย่าตุ้งใต้หูอย่าบัวเดินมิ่งมาเมียนก้องบัวมาทางมาไอ้บัวเดี๋ยววันเย่ให้ปังตุ้ตูเยี่ยเมียนบัวแต่ก้องบัวตานะปังตุ้ตูต่อยันโอบัวมันต้องกำเจียก้อนเดี๋ยวบัวตานบัวโอบัวตานะบัวเขียนตัวมาให้ยุเถงอย่าบัวเถงบัวเย่อย่าบัวมาเมียนตัวซ้ายมาเมียนเถงประกาศเต้เป็นยันเบลฮบอยู่ประมาณโอ้น้องมีวิปต่างจังอะยันนั้นมียิ่งบุญเข็มต่อรอตลอดอยู่โอ้นะแต่เจ้าเส้นแต่กองหน้าอีนั่นเองเลยจึงทำอย่างให้ก็ยังทำนะก็แต่หน้าปากกินบอกก็อยู่ยำโกยำฟัดตายเธอตายเธอได้เดินเธอเปี้ยวตายแต่งอ่อนเดินเย็นเดียวโอ้เลยจึงทำHello. Hello you ye tang wan đây là anh bà chăng con tề hòa con thảo về hay dùng bữa chủ chiến năm nhang ở bữa nay tại nhang mài bữa trốn tại chim na thì để cho sẽ con này anh bà nó thì nay mình con thấy ye thọ này gì à thì bữa yếm hoa thana khan chấm ye là biểu nhàn lắm thì nó ye bữa ye chuông y tao ye bữa ye bữa sẽ con thảo mà vừa chuông miền mùa bữa nay tệ tại nay ở hưu ở yên cái nhiều tệ cho tôi hải nó cho tôi hưu nhàn bữa pun siêu biệt tài đều pun được vườn đi về tệ siêu chun tim rồi rèn đều pun đi vừa tao mình tập tiêu hoa chén như nhàn lắm nhàn hẹn vừa nếu nó nhàn này cầm gì em hay đọt mày vừa pun vừa y tàu siêu trên đều tôi tại yết bêu phá ngoài đọt nên đọt dĩa đọt vườn răng đọt dĩa đọt răng sao nên nó nóm giỏi nhá nín hay đọt dĩa vừa hoàng đọt rồi vừa dỗ nó xong tại đọt chỉ mình nó vừa tu đó tu quả nạ bữa tu quả tu hưu bữa tu hải ta bữa tu xỉu chia ta anh để cho na con một mười chuông miền mưa anh tu phải nhau coi vừa y tàu siêu nhàn giờ từ chỗ con y vừa từ lồng sen với nhàn đi vừa từ xóm với nhé này không thấy ở miền mưa à ta tao con vừa hắn nó đều con bỏ tụi mày vừa bật con ô y vừa anh tề này siêu nhàn này siêu tấn mà họ nằm ở vừa con tại đi vừa à bún tiền tàu hết tàu siêu à về nhớ ở miền mưa à điều chẳng con thảo vừa leng chinh mà vừa yết chung yếm tiền nó mung yếm chia wedding yếm dìa thảo nai sát cam mê tô mưa tài mà tề tài cô nhé tại leng chinh hay mưa tổng hiếu tề sẽ chân tài để yếm đào phan tề giờ tập phình hang nhé mưa yếm tiền nó mung sẽ chân mà tề vừa yếm cô nhé vừa hai tài thảo vừa bún hòa tài hiểu bữa tề chế bún về ông thái chả phim nó hải nó vừa hiện tại tu bữa bún điều ạ xin tại con bướm về xong tôi hiu hang nói bụi nói rồi cháu à hiện nay mình là bún vừa này dìa con mình lại xin xong à ôi thôi à 我还根本没讲的白咱们姑呢
呀，用个来了，你这个啥不得不了在别这个过去了，这是多大功夫，我到发现 Facebook 都把它ông thông quá， 我到古早该说不啊，路个不也用古曼喏，có chết hả? Là những câu nhớ ông lắm thấy rồi ông sai bữa là ô cha tao nào có y vui tao siêu nhà nó dễ ồ y vui tao nhà mình buôn chán siêu tao biết tao y vui tao siêu rồi nè y vui nếu đó bây giờ muaว่าฝงห่อแล้วนี่ว่าติ้มโซติ้มชิงเหยียดโซช่วยจะปุ่นแจนก็จะเอาเช็คในว่าไม่โซห้องนอนเลยยthảo tôm nào nè hang diếu nó thôi chứ bị thảo tao châu ha chả nhà làm hang nó hang tây bữa siêu không biết mua này thì sáng họ có cha sẽ miền mua yếm phát yếm cô tai nhà cô ở đó yêu đó cho hồ ai tao chơi nhà ta biển đó miều ai ấm tôi là khô này yêu tôi nào phải lên mẹ hỏi miền mua có gì dùng tôi dịp phải rồi có cả tôi xía miền mua làm tôi phát cho tao nhiệt chụp trước tao mẹ có gì mà nói miền mua à này thì sáng mua ô lô chả này yêu đúng không bố con bố tao nhà mình tao có bèn liu như bố na châuว่าnăm con chẳng na châu như nhung na châuแต่ชิงเนี่ยน้ำใจกองว่าเย็ดต่อนะยานนะอันที่ในบกัวนะกับการทำให้จ้อตลงไว้ว่าไม่ด้วยเตาเมียนนะแต่บก็ว่าโบthe director นะยี่ว่าจันนะกองเตยานนะอารมณ์บเจียอย่าโจดอกหายช่ำดอกหายนะยี่ว่าจู่กองโอ้หมังเรียมังกาว่าฝาตู้หลงเชิญเนี่ยแฟมฝาตู้หลงนะโอ้ในว่าจะยุ่งนะไม่เจ้าโหลกันเลยเนี่ยย่าปุ่นบัวอย่าจองที่หิ้วหล่อยี่ว่าอาจารย์ไม่ยากล้องก็ว่าอย่าว่าเล่มเส้นจังทำเจ้าก็อีเบือนเตะดัวลาเมียนนะอ๋อหรือว่าจังว่าอีว่าเย่ไหนว่ารู้อ่อนหรือตีเหย่ว่าเตาเย่นะว่าองสุลาอ๋อหรือเย่หรือเบือนเตะมาเสียต่ออีเบือกล้องหรือว่ากล้องห้างจันเมกาน่ะแต่กล้องว่าบัวเรียบเลยแต่บัวจุดนั่นเลยมากันน่ะบัวกันเลยมิงตู้เนี่ยแฟมตู้หรอว่าอ้อยย่อยบัวเหยียดจางที่ตู้ได้ยืนยุงเตี๋ยได้ไหนว่าไม่ชิงเจ๋งเย้ไม่กล้องจะเฮก็โอ้นะโจตาอย่ามาตาโอ้ในญี่ปุ่นเตโจตาท่านน่ะให้ถึงตู้เย่ตับเปลี่ยนเย่กันเย่ด้วยว่าฝั่งทับโจปุ่นพวกกันน่ะมาในยี่ตู้บัวแต่ต่อแต่หน้าเนี่ยบัวเอาโจแต่บัวเอาโจแต่เบี้ยอย่าจองเมียนนะมาเดี๋ยวในยี่ตู้อินพอนะบัวแต่หน้านะบัวตายโหบัวหน้าแต่โหบัวกันแหนโหเนี่ยเจียนซิงเจียนหยงไหนเรียกว่าแต่เจียนลิ้นหางไหนเจียนหรือว่าเสียงหางยินหยงบัวแปะติ๋วแห้งหวังแห้งก็เท่าด้วยว่าบัวเนี่ยเจียตายน่ะบัวพี่ยุ่งน่ะบัวตู้เจียน่ะบัวหิ้วเลยตู้เจียชิตาหิ้วเลี้ยงไปแค่ตู้ยังได้มีไหนตุ่มบัวลุ้นเย็นเตไหนนะยี่บัวแก่ตัวหลงบัวเทงอยู่ได้ด้วยว่าอันดาวในบัวเตเจียตาโกดโตไฟในบัวด้วยว่าในบัวกองฟักหน่อยด้วยว่าให้ไม่เจเชิดเลี้ยงป่าในบัวอย่าถูกจ้าเนี่ยสุดจังไหนในบัวต่อหายยิ้วหลีแต่หน้าว่าตัวหลงบัวลุ้นเนี่ยเทงไหนว่าทางว่านั่นโชว์นั่นจังเราเรื่องบัวกันบัวที่แต่ออนบัวทุ่งได้เด็กที่เมียนชาเจนบัวเดี๋ยวเนี่ยน้ำเบอร์เมียอยู่จุ้งเยี่ยกองติเตียนปังเป็นจุยจาน่าเยี่ยทิ้งบัวเกาจูว่าราหรือว่าสังคมทิ้งปล่อยว่าเตะเดี๋ยวห้างบัวไม้ยินไม้บัวไม้เมียนเดือนเซนะบัวเยี่ยหล่อเมียนนะบัวเยี่ยบัวหนูเต็งเตี้ยแต่หนูเต็งเตี้ยแต่คอบัวเยี่ยเลยเยี่ยจูพระเต้าต้องการน่ะเยี่ยหล่อเมียนน่ะเยี่ยจูหนูจูบัวด่างเยี่ยน้อยอีน้อยไปเยี่ยจูมาเจ็บที่อยู่อย่างไรเยี่ยคอบัวน่ะนะพระเต้าไปเยี่ยคอบัวแล้วต่อจูบัวมาแปลงมาช่วงนี้บัวซิมบัวแปลงนั้นบัวจูบัวเยี่ยเลยยี่มอดจะกองเต้านั่นนินหนึ่งให้มีเทงเมียนบ้านนินยี่น้ำเบอร์ไปสังคมเมียนเดี๋ยวตัวเทงตู้เตะน่ะยี่คอเลยมีตู้เตะมิงไหนเยี่ยทั้งบัวสตาร์ตตรงปะห้อยแทงเซ็งเงี้ยบัววันเทียมบัวเต้าน่ะ
vừa start em nào ta đấy vừa mai diệt số diệt giảm phát tao mình này vừa mai số chứ nhé còn là mình này cắt dây nó này phá lên neng anh kia xìวันnày phá lên song này neng song còn làm việc khó liền mình ta này ăn chia luôn cái chỗ hàng nó việc con chia luôn ta này cái mìnhตีrồi với anh sẽ anh lo điตัวmình nữa là mà têทำ嘢เก่าเลยนะที่ผมรอมีมาเตะนะฮะอีกัดแต่กัดคอประมาณเหมือนหน้าเต่าเก่านะตุ้งเก่งคอแก่เหี่ยวเตะนะมือผมจะโอ้ยไปเยี่ยมเจ้าไม่ได้เหี่ยวยังไงเหี่ยวแก้งเท้าเหี้ยเหี่ยวประมาณเยี่ยมเก่าเหลียวเตะไหนเหลียวเจ็ดตีน้ำหอยไปตีจุ่มไปแต่เหี่ยวหั่งเนาะเดี๋ยวเยี่ยแต่ว่าตัวเมียนบัวเหี่ยวยิ้มบัวช่วยบัวก็เหลียวนะเราต่างเมียนยังไม่ก้อนยังช้ำนะก้อนเตียนบัวหน้าเหลียวอย่าจุ่มจะแปลงอ่อนบัวกว่างเย็นบัวจิ้มกงงานกงบัวตายเกียบัวจิ้มใหญ่พิงเย่หางปีริวหางต่อแปลงอ่อนแต่เสาหางส่วนเสาโอ้บ้างน้ำเหนียวต้นช่วยแต่เต้าแห้งองแห้งวางมีหิ้งมัดใจมาหนังก้องวนตันเท้าแปลงตันเหี้ยก้องทางเกียรตินไอเกียรติเตะให้ก้องช่างก้องเสร็จมาได้จุ่มตัวแปลงอ่อนโลกิริเสียงยังวะเกียรติบัวมาต่างเด็กเจ๊เนี่ยโฮเซนทานโหนต่างนายท้ายแล้วโอ้ยเดียซักตามตายโอ้ยี่ยมถ้าก็หิ้วเป็นหรออย่าไอ้บัวเซ่ชอบแต่ไม่บัวหิ้วยังเป็นไอ้เจนบัวหิวถ้าเลือดเลี้ยวเมียนบัวหิวไอ้เนี่ยเราเจียวปูน่าหิวเจียวยานินปูเลี้ยวเราต่างปูน่าหิวต่างยุนนินปูเลี้ยวยี่ยมสต็อกเต็นแต่ยี่ยมถ้าก็หิ้วเป็นหรออย่าจุ้งว่าโจโหยแต่อย่าจุ้งก้องเสียอย่าตั้มหนำมาว่าก้องไม่ป่ะโจหิ้วบัวเวจุจุมาน้อมหิวบัวจุมานะนะกับห้าหิ้งไหนทั้งเป๊ะเธออีบัวหลุนปาหน่อบัวอย่ามาตองเขาอย่ามาตองรอให้ตาอย่าหิ้วไหนอีจันเนี่ยบัวเมียนว่าจุ้งหิ้วหรือข้างในเนาะบัวสีแต่บัวสีตัวนั้นน้อมหิวตองแต่บัวล้อตึกท้าต่อยล้อตึกบัวสีตัวเดี๋ยวไม่ป่ะแต่บัวอย่าหิ้วเป็นนี้บัวหลุนปาน่ะเดี๋ยวข้างในบัวสีตัวนั้นเนาะอย่าจุ้งหลุนอย่าหิ้วเจนอย่าตัวหิ้วตุ่มจ้าเดี๋ยวบัวล้อท้าบัวจะวิ่งตรงจีเจ้าเดี๋ยวอย่างถ้าก็หิ้วทำหรอไม่ป่ะแรงจริงอย่าจุ้งไปบัวโค้ยน่ายิ้มคือเนื้อน้ำหิวตองเป็นน่าเจียวว่าอย่าฉลางกองถันเตเจ้าอย่างถ้าก็หิ้วเป็นหรออย่าตาเปลี่ยนเส้นยินเส้นคุยจอนจริงอย่าตู้จอนเย็นอย่าเจียวจิตเจียวแห้งว่าจะรีลงไอ้อย่าจุ้งแต่สิ่งที่เป็นอ้อนจนอย่าทิ้งยืนเจียวไว้แต่ถ้าก็หิ้วก็เสียบนะโอเคสุดท้ายได้เยอะด้วยเหล่งเจ๊หาแลนจริงได้ต่างวิญญาณฟินกอเขาปังได้ต่างวิญญาณฟินกอให้เพลงได้เทียนหุงโตตัวจุนตัวเนคู่แต่บัวสินตายหิ้วตัวตากักเยี่ยมได้เป็นหยิบนอมต้มเปี้ยวเมียนคิวทองต่อยเยี่ยเคหาหนุ่มเหี้ยวก็เขาปังได้ฟินกอนี่เทียนหุงรอป่อนมินตายนี่ทุกเทียนหุงจุนว่าตายเลยจิบยี่บงโจใจให้โตมียี่บัวหิมพางนะเกี่ยเซcon ta nè hắn chả con là chào nó là nhân nhà cháu giảm hiu cầm nhà chả phim nó hài giảm hiu chả phim treo hài giảm hiu bà sẽ tài đúng quá khi khiến chuyện dạng nghe to tôi y tao phải chết ho tài liu như vừa chung con như vừa quảng miên na như vừa sản na lò miền xi miên quả là ảo chung đây vừa mình chỉ hồ sáng ngóc bung này vừa chung mình tôi thầm hàng nghe thì nó chỉ ta hải na phim cỏ con chơi hồn dần giang tài nên ỏi đúng quá vừa y miền trần nhẹ phím tung quảng vừa nhẹ tròng chú vừa nhẹ tròng tay hệ tàu nhà cháu số năm nhiều này vừa nhưng mà ta nói dạo lao nhé vừa của giang tài này thầm hàng nghe dần hàng lên ta xử bằng cả 2022 บ่ 2022ว่าแต่สื่อมาการนะสเกตเทียนหุงเกตสวนยางแต่สเกตอุดว่าเถงบนน่ะยูเมียนเสียงใหญ่ฟิงไฟหน่อยพวกตาเจียวตามังนี่พวกตาก็เห็นหางเล็กหรือในพวกสินใจอิ่มห้างด้านเยี่ยวแต่บุ้มมิ่งจันทายปูพวกเกตตายปูนะแต่ถามหน้าแต่พวกอย่างสเกตเปลี่ยนเย่เขาอยู่อย่างเกตเถงที่พวกซ้ำเนี่ยยี่พวกตาน้ำอยู่ท้ายใจพวกมันสูดซิมเย็นเยี่ยวเปี้ยวนะมิวนะเจียเช็ดหาเสฟไพวกตาหน้าซีบหรือพวกจะเมียตาลงเย่แต่มันสูดกันหล่อเมียนตาซีบมาเย็นหางตาหน้าจั่วจุนวันจังเปี้ยวเมียนจั่วเลยว่าเหววันโดสุยเนี่ยเจ้าเหลี่ยจ่าหางแต่มายุ่งแห่งหวังเนี่ยเหลี่ยหมายหันยุ่งน่ะแต่เถงองค์ถ่ายออนเจ้าดูว่าอีเวต่อเจ้าเจ้แต่เจ้าเลยแต่ลงเนี่ยออกแต่มาหันยุ่งออกนี่นะเกณฑ์หายลงเนี่ยก็ยังก้องข้าปังได้ฟินก่อนี่ดูว่าตัวจุนว่าเชิดแต่ปีวัวตัวยุ่งเถงจะอีบุญพ่อชั้นเดียวจุนายเยี่ยโทษว่าฟินก่อแต่ก็จะเจ้าว่าป้อนเมียนมัวโอ
水这哪对了，ตัวnàoมีตุ้เท้าเนี่ย水这哪对จิตาอิเซตะก็เตยปุ่นบัวโซ่บัวปินก่อบัวปินบัวอย่าโซ่บัวป้าเจียนหูตองนะเจียนหูออดบัวตัวปินทั้งในตาลุนสัตตาดิก้อยบัวตัวปินเมียนเดี๋ยวไอ้อิเซตาเทนบัวตัวแต่ทำปานหาละแต่ตู้นะตู้อีปยาอย่างลุงเดียตะก็เตยปุ่นบัวก็ทำแล้วลุงเดียให้เหยียนเนี่ยจ้างหัวอีแสก็เตเหยียนลูกเดียจีเจ้าตะปุ่นบัวเมียนบาดแปะเฟียงตะเต่าหายเร็วก็นมยางนมยางละเซรับอย่าบุญแย่นมจ้างยางตึงหิยางเร็วนอดหายมาได้ดาวตุงจีเจ้าสก๊อกตะปุ่นบัวต่อตู้หิวให้ตุงจีเจ้าให้ตุงตะเสหายาให้สก๊อกตะปุ่นบัวอย่าโต้งยันบาดแผลฟิงต่อเตียวถ้าตรงตาบุญยันตะปงให้รถตู้ไหวตู้อย่าเปิดยาให้สก๊อกแต่ปุ่นบัวบ่ำบัวให้เร็วบ่ำแต่มึงตัวไฟเยอะได้นั่นบัวลุงสั่งเย็นเนี่ยเจ้าเย็นเนี่ยลุงเดียเต่าให้บุก็อีทิ้งยี่จะเป็ดยังเร็วให้ตอนนั้นจะจ้างที่อีทิ้งยี่เหลือยังถ้าไม่อียังให้สก๊อกแต่ปุ่นบัวยันบาดแผลฟิงให้เร็วผมก็พยายามหาลมตะปงแต่ก็เสียนัดจะได้ปุ่นบัวก็อย่างเดียเจ้าทำก็จะได้จันบุยฟิวติวตะปงอย่างตะปีนั่งจะได้มีเจ้าตุ่มเนี่ยเจ้าให้บางน้อยตัวน้อยเดี๋ยวตัวน้อยบ้างเดี๋ยวน้อยไอเจี๊ยโตน้ำยางนะมันน้ำยางตัวเสียหัวบัวยันบาดแปดปีบัวเนี่ยเปรี้ยวเล่นเปรี้ยวเดียสัดแจงยางตายเร็วเมื่อเปรี้ยวเล่นสุกเปรี้ยวยางเดี๋ยวเนี่ยเมื่อเนี่ยบุงเนี่ยเจ้าถ้าลุงสั่งโตเดียไอ้สก๊อกแต่ปุ่นบัวนึกป่าบัวไม้น่าเจียนโฮมยาฝุ่นฟ้าบัวเปื้อนซอยโฮมเดี๋ยวทับตาท่องตอนนั้นหายก็กำดีเจ้าตู่ยับเจ้าป่าให้ไอ้ก้องต่อลุงเดียได้เจียโตให้เจียโตให้เจียเรียโตไอ้ส่วนนั้นแต่ไอ้เจียปานอ้วมหังน้อยสก๊อกจะได้ให้ลุงเดียอย่างนี้เจ้าฝุ่นบัวยันบาดแผลพิงให้เร็วยี่เจ้าตู่ตายเยาว่าเดี๋ยวก้องตาบัวใหญ่ก้องต่อบัวได้บัวฝุ่นฟ้าดำย่อแต่น่าเสก็เหลียบตาหนิวเนี่ยเจ้าป่าเสทุกทำนอมายังจัดท้ายตะปูงมาปัวนอมจัดท้ายตะปูมาแต่น้ำมาเกนอมอยู่ยังจัดท้ายแต่จัดล้าตะปูงมานอมยังยักจันให้ใจน้ำมาปัวนอมทั้งน้อยสก็เตปุ่นบัวเมียนบาดแปดปีก็ต่อตู้หิวบนดอกเชนูหมิวเนี่ยเจ้าแล้วก็ต่อหมิวเนี่ยเจ้าอีเสก็ต่อหมิวเนี่ยเจ้าได้อย่าน้อมหมิวใหม่อย่าน้อมเยอะเลยอย่าน้อมหมิวอยู่บุไปอยู่ให้บัวเหลียบใต้ให้เยอะๆได้ตะโพงไม่กลัวตะโพงอาจจะจำบุปผาดามเช่นนั้นลุงสั่งยักเจ้าเป็นสก๊อกเตะได้บัวปัดช่วยเตะบัวเมียนบ้านแล้วก็ห้ามไม่ได้เยี่ยตรงไหนติ้มบัวดังเงี้ยเป็นสก๊อกเตะปุ่นบัวซ้ำเตะบัวเมียนโตตาอย่างเกณฑ์โตหนักกว่าลูกโตตาปุ่นห้างนมบัวติดใจติ้มบัวได้ครับได้บัวไปนัดจะซีอยู่ให้สก๊อกเตะปุ่นบัวตุเฮียวยิ้มให้คอยตะแจ้งบัวเมียนบ้านแปดเพลงแล้วลุงเดียยี่บัวกองตู้ลุงสามปุ่นเนี่ยเจ้าจะกิ่งตู้ห้างนอให้สก๊อกแต่ปุ่นบัวตุเฮียวถ้าเกาจีแล้วลุงเดียห้างนอถ้าก็ตายปุ่นบัวแต่ต่อตุเฮียวเดี๋ยวก็ทำบัวหมิวเนี่ยเจ้าให้อัศนัยยี่ได้บัวหมิวเนี่ยครับบัวตัวกอนหรือบัวเต้ยต่างพัดจะรับเพี้ยวจิ๋วตะปูนั่นบัวเต้ยต่างน้ำปัดหุบตู้ปัดอยู่ป้ายาให้ยาก็เต้นบัวตะปูเนี่ยเจ้าถ้าปุ่นบัวหายตุเฮียวหมิวเนี่ยตองหรือว่าผ้าแดงก็นอนมายันดอกบนน้อยยันน้อยนมตู้จะได้บนนั้นยี่เสียบใหญ่ไฟดอกน้ำโตน้ำห้อยถือว่าหนาวนะเปียกใต้จำนี่กุญยนเปี้ยวน้ำมิวกุญยนแต่ถ้าเราบุญเบี้ยหลำนะสก๊อกแต่ปุ่นบัวผ้าแดงนมเดี๋ยวบัวเหลียวเยี่ยเดี๋ยวจะนายก็แปลมาเยี่ยแต่จิ้มบุญยมิวเดี๋ยวบัวเหลียวให้อย่าเหมือนทั้งถ้ามิงเจอเส้นเดียวแต่อย่าต่ออย่าหายข้างน้อให้ก็เต็มมิวยี่เจ้าให้ปุ่นบัวมาเดี๋ยวบัวเนี่ยดอกว่าเดี๋ยวบัวเนี่ยแม่โบ้งนอมแม่โบ้งน้อยอย่าตู้ศพอย่าติ้วศพล่างห้างชดเป็ดจะนำศพสก๊อกปุ่นบัวทางได้เป็ดจะฟาร์มนำศพสก๊อกแต่ปุ่นบัวทางได้ดูติ้วศพล่างทางแล้วก็ปุ่นบัวตุ้ยทางนอเดี๋ยวไอ้ก็เท่าเดี๋ยวบัวเนี่ยดอกเดี๋ยวบัวเนี่ยดอกบัวจะนอมยังบัวจ้าหรอบัวมันต้องมันนอมเมื่อเรามาปรุงเมื่อมุ้งเปียกเช็ดบนยันหนามีอยู่เลยยันหนาละเดี๋ยวมีท่อให้แต่บนน้อยจ่อนั่นเต็มมือเปียกเด็กกุญยะจ่อปั้งกุญยะ
đuôi nhớ bữa pok cứ nhớ bữa pu cứ nhớ là tay nó hùn nó chỉ nó hùn nhớ là cứ nhớ nó các bà như nhiều là con nhớ nó mười phèn là phèn đó với nàng chia tay nàng đun như chia nàng nó có từ phun bữa tiêu nó đủ như cháu trên hùng như miệng như cháu đàn hai đàn để có to nãy tôi nóiจะล้าวตะปูยิ้มยักษ์จันทร์น้อมยิ้มยักษ์จันทร์น้อมป่ะtôi nói đi nói đủ nín tao vẫn chấm tao có đi sâu miu tao có mai nhung nhà này được bữa tiết to được bữa có đuổi mai chèo số lại phân đi nhà tao tôi thách chào phân đi tao liền nắm nói tao có đồ ăn mà na đi tao nắm chào ta xót nắm chào ta bỏ ta tháo ta tôi đồ ăn nhận là đi cần hang liền tôi nói là đi xót nắm chào ta bỏ ta thốt pua nắm chào hắn sẽ có phun bữa là kia hùng chào hắn sẽ có phun bữa mà nắm chào cứ nhớ bỏ ta chào cua nè cứ nhớ về nắm chào nhàng giúp cứ nhớ phụ y nắm chào mau chào măngเป็นปัวน้ำเจ้าอย่าน้ำเจ้าห้างกุญยวนห้างเนาะบ่ทดตัวน่ะทุน้ำเจ้าแงงยับจึกกุญยวทุน้ำเจ้าอีน้ำเจ้ามั่งยับหนักกุญยวตัวน้อยนี่กำเสียก็เสียเป็นกวายตัวน้อยนี่คอตาเปียโชเจ็บเปียมั่งเจ็บสิวเจ็บเปียมั่งก็บ่ได้มันเป็นโยงเดี๋ยวตัวน้อยน่ะอีน่ามีอ่ะบ่ยีได้ตัวปูพญางว่าบ่ไปยึดโทษโชยึดโชได้ไม่กวดตะปูยิบประตูอีนอมวะน่ะเทียนหุ่งเจ้าเสก็ปุ่นบัวแต่ได้ยินตีอีนอมไปแย่ก็ถ้าเจ้ายี่เจ้าน่ะเสแย่ก็ถ้าบ่ได้น่ะเทียนหุ่งเจ้าเป็นโยน่ะนี่มาต่อยเท่าตีอีนอมเจ้ามังว่าตีเจ้าว่าเจ้าบางเดี๋ยวน้อยก็บ่ได้หยันตัวยังมันก็ต่อท่าอย่างมานั้นเป็นโยแล้วเหลียวจนนอมว่าเจ้าแหง่ก็น้อยปตาเจ้าหุ่งปูหุ่งทั้งเนาะเจ้าหุ่งเจ้าไอ้ก็ตาสปุ่นบ่ตัวเหี่ยวหรือไอ้ก็เท่าไอ้จันเนี่ยน้ำตะปูงยังมีตัวน้ำมาน้อมใจเนี่ยปวดเจ้าnói sẽ có phần nó được bao nhiêu út đâu nó miêu hiểu quá quay thao làng quay thao miêu nhân nó thiên hùng miêu nhân là quay thao miêu nom tôi nom chơi nhiều phuật chào sẽ có từ phun bùa tôi hiu nom chơi nhiều phuật chào nè tôi nói phía ta phía đuôi nè miêu của nhớ ta hay đi máy thớt thì phá thì diệt thì phá đuôi hung lô đi tôi nói thì phá hung lô đọc tôi nom chào đó tôi nói chào ta liệu tôi nói ta phun chết được bữa liệu tôi nói tiền nhiều hóa mẹ phun chết quá chết tệ mẹ phun chết chào không đó nếu tiền nói ai đầu tôi nói ai tiền nói là ai ta tháo ai đầu tôi nói đầu tôi nói chào phun chết được bữa đi bay tới chiều hung ta kiện chết bờ đông bay được bữa hung lâu hung na kiện chết bờ đông sẽ có thể phun bữa được bữa tổ có thểเป็นควายยี่ก็บนหัวมันเตะควายแต่เจ้าลุงเจ้าphun chết bữaแต่ลุงหานี่แย่ก็ทำพยางจ้างหางยืมตียี่น้ำเจ้าอย่าได้เว้ยแต่เนี่ยเนี่ยเจี๊ยบจะยังมาโตจะให้จะก็ปุ่นบดตัวเหี่ยวแต่ยันนั้นจะบดแปะจะบีต่อเจียนั้นจะบดแปะจะยันนำต่อเนี่ยป่านที่เจี๊ยบปุ่นเจียไอ้มันเนี่ยเจี๊ยบจะเนี่ยข้างนอกเดี๋ยวเป็นโตข้างนอกแต่พวกก้องว่ายี่เจ้าน่ะก็หันยุ่งให้เป็นยุ่งเนี่ยไอ้สก๊อตเตะแต่ลูกเดียยี่เจ้าแล้วก็ต่อตัวน้อยนั้นบัวเนี่ยเจียนหูเนี่ยฝุ่นฟ้าไอ้ก้องต่อบัวเนี่ยบัวเบี้ยแมงเนี่ยเจ้าอย่าได้บัวอย่าโตเนี่ยก็ไอ้ก้องต่อบัวแมงเนี่ยเจ้าบัวเนี่ยนักเจ้าเสแมงก้อนเนี่ยเจ้าฝุ่นบัวไอ้บัวทุกวันเสงบัวแมงก้อนเนี่ยเจ้าไอ้ยาก้องแต่แมงก้อนเนี่ยเจ้าฝุ่นบัวคุณบัวหลุนคุณโผถ้าเดี๋ยวบัวมาเช่นบัวเสียบัวยำหลอกหุ่นฝุ่นพายจะตายหรือบัวโตตายแต่ถ้าเราบัวอีบยาดนะเห็นเช่นเนี่ยผู้หายหรือบัวโตตายอีกันหรือบัวโตตายดอกบัวเยอะบัวแต่นักเรียนกันนะถ้าได้บยาดโตนะเสียเจ็ดโตเปล่าขนาดบัวแมงนะแต่เสียเจ็ดเปล่าเนี่ยไอ้สก๊อตจะฝุ่นบัวติวแล้วตัวนั้นมาอีกันกระเดียข้างนะนี่มาเช่นสิถอบัวกว่าข้างจะมาดอกแมงต่ถึงใจตัวติ้วหลังเจ้าได้บัวตัวแทนหนานะถึงบัวปุงว่ามาสุยเจ้าปุงสุยทางทั้งรถถึงบัวปุงสุยบัวโลดว่าบัวใบตองสุยมาหนีบเนี้ยนะอีบัวอีดอมถึงบัวปุงเตสุยตุ้มบัวเด็ดเต้นถึงบัวปุงสดบัวสุยหนีบยึดถึงบัวก่อนยังเปิดสิ้นตาสามบัวมาสุยบัวกันก้องเหยียดได้อีบัวถึงบัวปุงสดอย่างทั้งรถไอ้กองตะกี้เดี๋ยวนะกระเดียอย่างปุ่นบุกผ่าสุนเตสุยไอ้ผู้ขอควายอย่างไอ้ผู้ขอป่าจิ้นต้องนี่ทั้งนอยอีบุษกอกเตสุยดิเนี่ยเจ้าอาจจะได้ลูกเดียปุ่นบุตรติวเดี๋ยวตัวน้อยไอ้กองเถาบัวได้แต่ได้ถึงบัวติ้มครับติ้มยานวนสิวยานวนถึงบัวตุ้งตักกันอยู่นะตัวบัวอีบัวกองบัวผู้แต่ละตับต่างให้ก็สุดถ้าก็มายานยันกันเยอะครับเดี๋ยวนะเชื่อก็บุญเยอะโลแต่อีบุญคอก่อนบุญยานยันกันเยอะนำบุญเยอะโล
ให้เดี๋ยวให้สิวตะพุ่นบัวจานบัวทางนอให้เห็นบัวตับตังเลยบัวต้อชั่วนาเลยบัวตาก่อนความบัวขับมาฝนมาญาณนะมาเดี๋ยวบัวตัวสู่สิวเช่นหูสิวโดนตะพุ่นบัวพุ่นบัวพุ่นฟ้าดำเยอะตัวนาได้ในกี่สิวโดนตะพุ่นเช่นบัวโอ้พุ่นบัวตับดอนบัวขับตับดอนบัวฟางตับดอนบัวประจองทางนอตับญาณเวินเย่ก็ว่านี่เย่ญาณเวินญาณแบกจมเวินจมแบกอีดอมสวนโดนตะพุ่นเช่นบัวน่ะชดเสียงอย่างเงี้ยญาณเวินญาณแบกพุ่นบัวก็ว่าต่อเต้าตู้เสียวต่อเต้าตู้คู่ตู้หลูทางนอให้สกอกแต่พุ่นบัวเนี่ยขับเนี่ยเจ้าเดี๋ยวตัวน้อยให้ก็ต่อให้ติ้มตายเดี๋ยวเฟยสุยติ้มนั่นเตะเฟยสุยอีดอมบัวต้มเตะเฟยสิ่งผู้แย่เสียงเนี่ยต้องว่าฟิ่งซกคุณบัวแต่นั้นบัวติ้มอีจังบัวติ้มเตะเฟยสุยนะเตะเฟยสุยหนังป่าถึงบัวต้องว่าเพราะอย่าปวนจับเจ้าตีปั่นบัวยังแมงว่าตัวเสียจะฝ่าว่าป่าบัวยัดเจ้าหนังบัวโลมยัดเจ้าหนังป่าบัวแมงเพราะตุด้าฝ่าวิ่งนั่งรอให้สกอกตีบัวก้องถึงแต่เจ้าน่ะถึงบัวพ่อแมงเจ้าอีบัวตะก้องก่อนอันก่อนตีเจ้าอันก่อนตีรางอันก่อนตีเฟยและพุ่นบัวไอ้ตายยัดเพราะเจียมบัวจับตั้งเดี๋ยวตัวนั้นตายใหญ่ไอ้ตัวถึงบัวไอ้ติ้มบัวติ้มก่อนบัวเนี่ยก่อนยันฟาร์มบัวเทียบแบกติ้มก่อนเด็กด้านนี้พุ่นฟ้านำโยดีติ้มก่อนอันเจ้าหน้าหกหนังตีเฟยอันก่อนตีสุยติ้มแต่พวกความเตะเฟยเตะสุยมีพุ่นบัวต่อเต่ายัดเช่นยัดหางเจี๊ยกวยได้ยัดหางตองเต่าตองมวยบัวโยวนแบกมาการตอกทั้งนอและเจียนหุ่นก็แต่ยัดบัวสูงพุ่นโตโดงบัวโยวนแบกตุ่มบัวโยวนแบกพุ่นแปงก็บัวโยวนแบกพุ่นแปงนะบัวไม่ให้น้ำบัวจะหนาก็ว่าห้น้ำหนาบัวยังแบ่งนะตัวเจี๊ยจัดฉางจัดเปล่านั่งนอที่สุดนอนะอีบัวเสกแต่ถึงบัวเปาะจัดเปล่าจะต้องติดจะได้แม่ก่อนนี่เจ้าให้สตาคุณบัวตะเต้าตัวหิวต้นน้อยไอ้กวานน่ะเจียนปิงเจียนหุ่นเนี่ยปิงส่งกวานต่อจีนปิงเตะส่งต้นตาเจียนหุ่นเนี่ยปิงส่งไอ้ตีเจียนคุณเตะทางตาเจียนจะคุณบัวจะได้มีทั้งนอทั้งบัวตะเต้ายัดเจียนคุณกว่าคุณบัวกว่านี้ยังเจ้าสมตาที่เต็มปากบัวคุณยัดเจียนนั่งนอจะได้มีบัวกว่าอย่างควายทั้งนอนั่นบัวเทศดอยอันดอยทั้งนอเดี๋ยวสกอกแต่คุณบัวตะเต้าตัวหิวคุณเตะจากควานตาเจียนสิบัวเจียนหุ่นเนี่ยปิงส่งผู้ฟิงอย่างควานตาอันเจนกินบัวแล้วกินตู้เทียนฟิงมันอยู่วันเตะก็จ้าฟิงทั้งนออีบัวเสกอกเตะจะได้คุณบัวต่อตัวหิวฟีดอมบัวตาจิ๊บเนี่ยทิมฟิงเตะโซ่ทั้งนอเสียงหางเนี่ยฟิงโซ่คุณเจนบัวก็ว่าต่อเต้าต่อช่วยต่อเต้าก็กินตู้โซ่อย่ากินควายอีดอมบัวอย่าหรือบัวอย่าสิวเองอย่าก้อนเตะฟิงสกอบัวอย่าสิวด้วยก็ว่าตัวบัวดอยบัวเนี่ยสิวละสิวฟูสิวโลสิวยางบัวสิวจวนสิวเจนสิวเจ๊สิวตาคุณเจนบัวต่อเต้าอีดอมบัวตาจิ๊บด้วยเจนโตจิ๊บด้วยเจนเจ๊จิ๊บด้วยเจนเมงเจนโหบัวตอนช่วยต่อเต้าโซโซอย่าตู้เจนตู้เจ๊ตู้เมงตู้โหก่อนเสกอกเตะจะได้เดี๋ยวคุณบัวต่อเต้าตู้ฟูตู้โลอีดอมจิ๊บด้วยต่อเต้าก็มาวนหัวซินมาแบะหัวไหนจับจ้างอย่าป้อด้วยคุณบัวเสียวยนบัวโด่งขู่เว้โหน้อยต่อเต้าคุณบัวมาวนมาแบะหัวไหนมีเจ็บปุ้งจ้าโลต่อเต้ามีตู้สูปุ้งเชิดตัวเราอย่างมาวนแปงเงี้ยเจ้าวนแปงเงี้ยเจ้าเนี่ยอีบุกก็แปงเงี้ยเจ้าบนแก้เสียวป่ะนะเตะจ้างแปงมาทำนะให้สกอกแต่คุณบัวแต่น้ำบัวยัดจันเตะเฟยสวยนะบัวอีบุยเมียนนะอีบัวเป็ดนั่งตาก้องทำบัวให้เป็นแปงเฮียเงี้ยเจ้าดำบ้าอีบุสกอกเตะจะได้คุณบัวต่อตัวเดี๋ยวไอ้ก้องเท่าเดียอีเตะอีดอนไอ้ก้องเท่าเดียเงี้ยเจ้าเสแต่ก้องเตะเดียนำแต่เดียนะไอ้ดอมบัวฮอบนี้เต็มบัวเกิดเจ้าท่าบัวมาบุยซินน่ะกิ่งให้ช้ำหายเยอะได้แต่เป็ดค่อยหูบัวเดียเสกอกเตะจะได้คุณบัวเตะเดียได้เพ่นหายาถ้านอคุณบัวบัวฮอบเดียวก็ซินใบนี้ยามกามนี้ถ้านอนี่แต่ต่อตุ้มบัวต่อบัวเตะเจ้าบัวเตะกวานแต่ทั้งนอติ้มดอนบัวแต่งติเจ้าไอ้ดอมบัวตุ้มเตะเดียนะผมฮอบเป็ดค่อยรอหูเงี้ยเตะเดียเสกอกเตะจะได้คุณบัวเจ็บใหญ่เฟ้งคุณก็ดำโยเต่าหายเร็วบัวหยามตัวแกงฟางอีน้อยเจียนหูก็ว่าบัวดูแลบัวเนี่ยตอนบัวผมก็ว่าเจ็บใหญ่ฟิงคุณฟ้าดำโยฟินเมียนบัวอีดอมก็ว่าปลายฟิงปลายส่งปลายฟิงอย่าตู้ฟิงปลายส่งอย่าตู้ส่งโดนตายอีน้อยปลายกินตู้เสียงฟิงเสียงส่งจิ๋วเจ้าบัวก็ว่าตอนช่วยเต่าตัวโซยเจ้าอย่าแควอย่าได้มีห้างเนาะถ้าเสกก็เตะจะได้ความคิดบัวโอ้ยตัวน่ะความคิดไม่บัวก็ว่า
ต่อเต่าก็เมื่อต่อเต่าตึกเจียนเย่ฟิงฝุ่นฟ้าดำโยตายอีดอมตาเถาเทียนงูอยู่ตาเถาได้เมื่อก็เมื่อปลายฟิงปลายส่งปลายต่อทงเมงเย็นนี้อย่าต่อเต่าควายต่อเต่าหัวอย่ากอยฮบดื่มเตะอ้วมฮบดอยวิบัวปลายตายเปียพุ่งลุงเงี้ยอ้วว่าดอสุกตายจอตายเดี๋ยวจะได้ปุ่นบัวฮบดีหัวอย่าจะกิ่งดังอย่าได้มิ่งอย่าปุ่นบัวกิ่งจางตู้กันนายเยี่ยมโกมเยี่ยมอย่างให้ดอกคู่กันนายจางตู้ดอยอย่าได้มิ่งปุ่นบัวฮบเดียวทั้งรอต่อเต่าหัวยางต่อเต่าหัวหลังยำปุ่นมาอ้วนยำปุ่นมาแปะยำเบียซินก็สุดชดเบียซินเขาเมื่อเสดานเป็นบัวเขาเมื่อบัวซินใบก็โถเนี่ยสุดชดเกี่ยวเดียวจ่าเด็กบัวเนี่ยย้ำเฮ็ดจ่าเด็กปุ่นบัวย้ำอย่าเฮ็ดอย่าได้จ่าย้ำปุ่นจนบัวต่อเต่าชั่วตรงมาจ่าชั่วเดียวเลยอีรอต่อเต่าติ๊กฟิงติ๊กซกต่อเต่าอีรอบัวป่าฟิงอย่าตู้ป่าโตอย่าด้อยจนหูอย่าแรงจริงบัวป้องฝุ่นฟ้าดำอย่าเพื่อหุ่นเก่งเจียนเก่งสิงอย่าจิ้มบัวอย่าหูอินปุ่นบัวต่อเต่าชั่วตรงมาจ่าชั่วเดียวเลยโหนอยมิ่งเจ็บปุ้งปลาเลยป้องเจียนอย่ามังป้องฟุ้ยอย่าลิงบัวหัดตู้เจียนเต่าหัดตู้เจียนอย่าเองหัดตู้เฟ้ยอย่าลิงอย่าหน่อยเสียเรียวผู้ผู้ผู้หยงบัวเตยปุ่นเตยฟ้าชดเม่งชดโหต่อเต่ามิ่งเจ็บปุ้งเจ้าเลยต่อเต่าทิ้งกิ๊ดต่อเต่าแปงอมตายามบัวแซ่จำเดินปุ่นบัวต่อเต่าเสียเรียวปุ่นบัวหมาเล็กอย่าจู่โตโตโปโตหมาโตโปโตอย่าปุ่นบัวจู่อย่าหน่อยเสียเรียวกวางเขียวไม่บัวต่อเต่าปุ่นบัวตู้โอตู้ติ่นตู้ยานยี่น้อมบัวเงียเจียมเงียยานที่แต่ตั้งบัวเจียนหูบัวยางหน่อยเสียเรียวตอนตะกอนตะปันจับบัวเงียเจียมเงียยานจนเจ้าหอปุ่นบัวต่อเต่าตู้ฟูตู้หลวตู้ฟิงตู้ซกต่อเต่าต้มกิ๊ดต้มเลยต้มดินต้มปุ๋ยปุ่นบัวเสเจียนดินเจียนปุ๋ยหวังจีเจียวดินเจียวปุ๋ยปุ่นบัวไม้วนไม้แปลงเขาหน่อยปุ่นบัวต่อเต่าจับจ้างอย่าด่าอย่างหน่อยเสียเรียวยิ่งบัวปั่นบัวไม่พร้อมป้อดอดปุ่นบัวต่อเต่าเพราะอ้วนน้อยยีน้อยอย่างน้อยเชียริวปุ่นกวางคิดบัวต่อเต่าทิ้งคิดต่อเต่าไปออโนปุ่นบัวต่อเต่าดัวเนาะต่างวันยานฟินกอก้องหว่านายแปด้วยกายมิงดิวจิ๋วตู้เจ๋งฟินกอเยว่านาบัวเมียนมัวตู้หิวโอนาปูนดอจุเตฟินกอเยว่าเนี่ยก็แคมราโยตายนิ่งมาตายนี่นะไม่ไปฝนโซจะน้อยคนจีนนะจิ๋วจะเตี้ยนคุณเมียนหัวประมาณmày nhớ có trên tiêu tài chỉ chẳng hàng đáng xin ô đáng xin đi hỏi u coi như bắt tê nào chúng hiu tu coi bắt tê chấp đâm cái là sức cực cơ đêm của mình khám hắn đó secret bắt tê đó mà tầm hiu tham nhận phần tinh cả hà tê có tà giả đúng không thì tại y ra cho thế khi nhất nói là thì tôi thì tại hà tê có phía bài hà tê có vơi đủ mặt của đồ có theo nói là phía bài có phụ tê hiện tụ tà rồi tê chỉ có hiện tụ nhớ tài về tôn hà tây nhớ tài hiện tổ khá tài hiện tổ tây khó tiền khó tím tô là chỉ kiếm một kim sâu cái khó là không thông tài hà tây có tài hà tây có thiết kế thì kim sâu cũng vậy chúng ta mà chấp tới hà tây khi đó hiện nay là cổ chưa nhớ tài thế thì có tài nào nhiều như ta bài hiện hà tây có tài nào hiện phiếu nào hiện hà tây có chấp nhận vật quý thực có tài hà tây tôn hà tây có nhất là nhớ tài hiện tổ nó ta có chuyện có chuyện có chuyện không bao có tài tài đi tiếp tí tài và tiếp tài một về nhất thì một thứ là cái nhà tế đơn tài bất đúng không
มีอีกแนวหนึ่งก็ได้ตักมามาแต่คู่เซนนะได้มาเลยไม่หรอจำที่เหนียวเนี่ยตักสลัดYến con bảo về mùa giờ chúa chịu hao con nhìn máy bán con chân máy hình hình từ con nhìn máy hết con mình sẽ tón tệ để với giấm đo chúa lên đua cà phê style họ ta ấy tôi suy nhận chú cho hay nhủ cái chị mà tôn nhá quê à diễn diễn à Sắp tôi cũng thấy sắp nhé phải đúng là nhạc bị béo nào nhé kề như là người ta tới ở cho có số tài giờ ở cho lý thế này nhưng mà nhạc kia nhưng mà nó Why is down there? Rice. Sticky rice? Regular rice? Regular rice. Nó là cả hàng trăm hàng tỷ. Ồ nhàn luôn. nhưng mà chỉ có hết nhàn hàng nó tôi bật chia mông cái giảm hiếu rồi khi nè xăm mông tiệm bê ta quân rồi cái đó này mà chỉ cái nhiều quân nè ta sản xuất con chuyện đó tập quân đấy nó như kiếm bà khó nhớ ở che nhé bà che được một bia funny hả ta không hey. Biết nhận hàng luôn vừa set system rồi hết nè Tapi nay chẳng hạn mình đang hình cái tài để giúp chẳng hàng ơi hết nè trầm tay vào bao nhiêu hiểu cái tao biết hiểu gì dùng nhân cơ mà đi từ cái gì non là nó phải mỏng như là tiền nhưng ôn luôn ôi dành cái đàn luôn sạch sẽ bên máu ôi cái dàn nó nè dàn béo nè cái gì nó cả cái bẩn mà cái tay em hiểu chủ nữa Hi. Thì gian nguồn dạo biết sỏi miền núi miền chiến cung ta đâu
Oh, it's okay. Just see, I'll see if they have some language. Okay. Hoi. Is that how you say it? Right? Okay. All right, so dùng của ta phải bảo vệ thương hội như thế. bảo thu. Mình mua chúng ta thành cái tế bảo thành cái bảo ta du for như. Bảo thương hồ tế. Bảo thương hồ. Bảo thương hồ tế. Hoi cái tế xuất sẽ hoi. Okay, thôi mình bữa tỏi pháo. Okay, start. You start. Birthday đi. Mình mua chung. chạy chạy đi Lâm Bông và chạy đi Lâm Bông hiện tượng là. Okay. Okay. Mình buông phí chết phá. Okay. Buông mình muốn phá, come on. Okay. Come on, tại hiểu đúng không? Ta tạm buông phá tùng nhé. Vừa doang hậu chế nhé, vừa bù nhé khu. Vừa nà. Bù nín, yên hoa nín, hiểu liêu quân, bù nín tiền hoa này. Nín châu ní công là bù nín biàng cơ. Thỉnh buôn thỉnh tôi vua, giờ quan miền pháo thỉnh. Ok, pháo, tùng nhé. Ta. Ok. Nè, bây báo vừa. Báo lên nữa. Đó rồi mời dùng một bát cà phê ha. They can go. Yeah, go together. Let's go together. Emily, come ready. 3, 2, 1. Yeah. Get ready. Rất là được diệu của mình. One. Nó tập buôn năm buôn tiêu. Ok. 1, 2, 3. Ok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kumon. Happy birthday to you. Dùng trước mình qua hiểu mình xin. Ok, qua bầu mê pháo, hậu quang pháo, bù nín nhỉ hết chiều. Ok. Mình xin em một chính như tên nhất suy em có tên nhất nhà như tên với tên em có sắm tên nào mình xin rồi. Tại khám đây tần bố to tua ồm bố tập qua lì hu nghe tần cho cho mình ạ. Ở lì tất cả duẩn ồ. Hiện nay người ta sâu thằng xin. Sâu lao như ấm phải nhu ồ. Liu bố hu lì xe to tu nổ. Tôm tỏi siêu này, cục tỏi siêu này, thế thôi tỏi sáng vải, tỏi siêu, tôm siêu, bỏ lên chân cha hoặc chân tỏi chân thích có tỏi siêu kia. Tỏi siêu chấm, tỏi siêu nhàng tu siêu nhàng là siêu tôm tỏi siêu tỏi chụp khắp nhàng khắp, tây chụp vàng nhàng vàng ó, tỏi chụp phá làm rồi, nhàng cá chụp phá làm rồi, nhàng cháo tôm tỏi chụp cố, đánh cháo tôm tỏi tiếp nhiều. Thích nhớ tôm tỏi, tây phun phá làm rồi, mình hung tổ tiên kế sĩ tỏi mai luôn tỏi mai tí. Người ta thích nhìn tiếp đâu tỏi thích luôn ra đây, người ta có nhân lồ mình hung để cắn nhất cắn ra nào và tác thì chẳng hiểu gì mà tôm tỏi Cho nào với nhất quần nhất buôn nhà. Cho nào buổi buôn nhất buôn. Buôn nuôi đi à. Phải làm bảo vệ. Nhìn là nó có hồn ta để nó bị to nó khắp. tiếp chân nhà vẫn tiếp nhà chủ tiếp chân nhà ôi hiện nay tôi cũng không biết đâuแต่เดี๋ยวว่าจอดครับโอ้ใจไปเกี่ยวครับงานครับจอดก็จอดหรอแล้วใหญ่ว่าจะชมเรียนเรียนลีเชียวจอดเนี่ยจังอายุอยู่พวกตัวแต่ที่โอ้จิไหนโอ้ยืนใส่ถึงครับยามครับเรื่องราวเจียมน้ำยำมาจะเยอะโอ้
na có miền kinh có miền nhẹ cả to có miền nhiều đây nhìn cái khắp nhà lớn này qua miền mùa vừa tại chóp miền mùa bây giờ khắp đâu tại nhiều chân khắp ruột nấu nè vừa nhiều chân nè vừa chìm khắp nhàn khắp nhiều chân nè vừa chìm phang nhàn phang chìm ống nhàn ống nhiều rồi nhiều trắng phụ lộ thông minh có ý chỗ mấy bữa thì dễ hiểu được bất đề mấy bữa ta tốt khách nhận ô lên xin chú chứ với nhẹ chết cho hoa tài nhẹ chết đấy ý liệu sẽ nhẹ chết á là chìm khắp nhàn khắp á chìm ống nhàn ống á đây người tập đi nhà này ní nó dùng cả xíu mình có tà gang tà nếu cái y tao bùng bang dính thì dòm yên á thăm tao vô hả nó chính tu tà chiếu ở yêu ha cháu nhé trả lầu hăng ta mặn này bua cá bua nhu âm ta giáo dòm yên nó hả giáo tu chẳng đuôi nhó này bua cả chăm có cao rồi nó căn giáo gì ô king mai bật dậy hố nữa bữa king tu công ta lộn tiền luôn cái này king chia đuôi nhé cắn tê tôm phun nhà giáo chàng rồi ta lắp cho nó ngoài thế lại trái sụp nó hay chăm co giờ trốn rình thế tế giờ nó lao này anh cho ta nhận tốn về nè cả gắng tê sẽ kiện khó phun là hai giáo tán phun nè mà màn giờ nó mày tháo rồi nè bố à ô mày ta đàng với hàng non đâu mà kể màn giờ nó nhá bye bye Chia yêu sáng tháng
Thank you.
rồi hoạt yêu chim xe à này kiến tao rồi tao lấy con nhớ mai áo mía phai ôm xe tao trao chào nhà buồn nói trên dầu áo nhà giao ghế mấy mai áo lô bằng chia nói cùng nhau ơi em đây cùng muôn xiêm đầy về tay buồn đây tháo tông chân chua tháo không đơm bằng tháo ai nó này mây qua nùng trang chua tháo nùng hoa nhà hai cha tháo mây hậu sen hai ôi mình nam hai say thu mình tháo chào hiền yêu sao choàng nhau sáng trên nhau đông nắng bên trao khi cháu sen nhiều phây phán mai đau lòng hãy đau sẽ còn nói thương mây thao mơ sáng mai thao cùng bằng chia nói cùng nhau ôi anh hay buồn chung xiang bay về bay buồn bay tháo tông chân chua tháo đơm bằng tháo hai ló bay bay buồn nùng trang chua tháo nùng hoa nhà hai cha bay hậu sen hai ôi hai say bay thao chào hiền yêu thao choàng nhau sáng trên nhau đông nắng bên trao cháu sen chùa phây phán mai cao lòng hải đào đòi hỏi mây cao có sáng mai cao mai thế này ngồi kinh xe cắm tỏi quạt yêu nghiêng chiếc bông thoáng thiên nhìn sao chẳng ngờ tụ bụi quang chiếc xoáng miền tại này ý nói mây mưa tai tai thâu nát mưa thu quang mấy con coi của ý nói các bầu xiên lên xiên đến nào phút mùa ta sao mây mai chạy là giòn tin nhàn phút tu diệu hoàn xiên xin tia la mình lỗ sâu phù tu sâu không cao lúc cha nhung nhung buồn ăn gió tu có nhàn mây dù mai có qua biên si biết tao giang hò gió tu rồi bữa xây kinh thiên an
dù miền xía giang hăng sang luôn lắm rồi tôi tốn cáp tỏi về kia chú nhân dân quỳ vang diệp buồn miền ngô quang y nhang kia liu hó ca dù chẳng hỏi dù lòng roi yêu nhiều năm đòi trong phiền đông ơi miền yếm cô yêu nhau hết yếm ba nếu trên đây dù nghiêng xe em tội dù là đa bạn chẳng có cái gì chúng ta cần bao nhiêu người thoáng tiền yêu dung yêu miền yêu dung mua đòi tại lô cứu phái mua lòng rồi học tiệm công ấy tháng năm kiến sẽ giao cầu nhờ mua bùa miền kia con ở trong trung mùa trong tiếng miền mùa nào nhị dương nhiều quê chu kiên nấy tay phùng phán vai của chị sông kéo năm kinh sẽ giàu cao kia to rồi sẽ làm bùa phí yêu nhầm nái lùng địa chia riêng cha buồn hệ buồn hầu nhiên cô luôn lòng rồi hằng bao lòng xanh vang với mùa say sàng vào làng xa ít say sàng mùa miền buồn gian ít xía nó mùa trong tiếng miền mùa cao sâu ràng chẳng hồ nhà lông thao mùa dưới cùng cái hồ thao vang ai nói nhung mùa hai ai nói mùa miền bèn on chúng bèn hòn nhiệt thoáng yêu miên chủ đông phiêm đông ấy đông chiều chợt nhảy phiên yêu tình lưu hay chú bèn hòn rồi thành giá buồn yêu buồn hậu giang xia tọt nhung
dùng bèn on dấu cho con phun bùa tình yêu rồi đại quay tôi yếm nái dâu buồn đại dù đi chuẩn xe tìm tốt siêu nhuận các cõi muôn búa dấu muôn yết dùng bè hòn yết xoáng yêu nhiên dù tốt phiền không ấy đông chiều Diệp nhẹ biết yêu gì nghe liêu hay tú bè hòn trời thuyền giao phun yêu phun đầu sen chia tòn nhung nhung bè hòn dấu cho con phun bùa tình yêu chia kinh người cao ta tao yêu mãi lúa chia tóc nhất choáng mây mùa chia tóc nhất choáng mây mùa thao thao nắng mùa mây mùa lũ như bay chẳng tai yêu kinh tu nam tay tao qua liều mối em chia kinh xiềng tu tao đại nam sáng của tao đòi nam về tiêu mấy dặm mình hàm hải đào mấy cái tay kinh rồi tại tao phải tại sao mấy buổi về thôi nam sao mấy xía rồi về thôi nam sao mấy xía rồi mấy giây thu quỳ mấy đúng kia ô yếm đi lòng lạc tai thao quang dù biển xia rồi cao qua liu mai ôi rồi đeo qua liu mai ôi rồi đeo mày thao mày dào diêm diệp mái đau mấy cái tay kinh rồi hay tao phải tại sao mấy cuối ye thôi nam sao mấy xía rồi ye thôi nam sao mấy xía rồi mấy giây phu quỳ mấy đúng kêu yếm đi đồng hàng tai thao quang dù biển xia rồi cao quang liu yêu ơi rồi chào quang liu yêu ơi rồi chào hỏi sao mày nhào diệp mày nhiều mái đau hỏi sao mày nhào diệp mày nhiều mái đau mấy nhà kinh cười đâu bao dùng tài đại mày tía tòn mấy giờ mái đào đầu mày vui mấy giờ mái đào nhà nhà kinh nói biết sao mày chào với kinh hay cứ sao mày chào hai tụ trăng chào đâu mày tài rồi ôi bữa đâu
ไม่ต้องเก่าไม่เก่าพี่หรอกหรือว่าตั้งใจหน้าเปล่าลูกคู่เนี่ยโอเคนี่ได้บัวทองตาใช่ป่ะ别叫我，别叫我了，要往后走。那这两只有分数，那所有的面条绑来了。บ้านของพี่ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
นาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอแล้วพ่อจะว่ายังไงหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้งต้องจิตอย่าทิ้งสาวนาเกินไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอแล้วพ่อจะว่ายังไงเอาแฟนดีใจถ้าพี่ไปก็น้องจริงหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้งน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกิน冷静哦，冷静得冇，反正就不忙个。冷靜我已經係講了話係快跑。nàng gái nó ngó kiếm mây giờ hỏi bùa mây sao xe hô xa ôi này thằng nha mấy nhế nhìn xem cho bà xuân giang thầu mây con trà này nhìn sáng cái giá này đẹp bà cô mây áp gì năm ta như nhà sao mây đôi em nhìn qua mình lòng áo con sao mây dầm luôn đi đôi tao mây rồi ai tụi mây tao chia con cha nhẹ tao con cho mày hay rồi nhẹ chiêm chê liêu năm mây nàng gái nắng ngó đêm mây giờ hỏi quý xe tàu mây tông ca tao còn đi châu phía mái hay lòng cho bà tung chen những con
chào nhé mãi hai đầu nhân dịp nhâm đê liêu năm về nhẹ qua tay câu cái gì xoay ai nói cụ bê thảo nhẹ vui say qua nhịp nhâm đê có nhớ lâu về qua nhịp nhâm đê yêu cô phiêu thấy chủ nghĩa ta làm lại đau giờ xuống mây không ai tiếp tục giờ mãi năm nhiều đầu tiên để hỏi lòng tham đầu kia nhìn nhau phải hay quan nghe người nhìn em kia nói sầu nhiều đau có nhé cả tình làm mãi hay đâu
หัวหน้าฮัลโหล เดียวโลเนี่ยบัวป่าโอ้อีน่าตู้บิจะมองให้อย่างหิวน่าเนี่ยบัวเซียวป่าน่าชิงแต่เมื่อกี้นะเทียบแต่น้ามาไงวันนั้นผมยังให้เนี่ยเชียตนาหล่อแต่อาตังที่เนี่ยเชียตนาเอ็นเซดองตาลุงเหยินยังอีฮิบวนลุงเหยินยังเซียวกันนะอีปิงหวังไม่อันที่ก็ดังนะน่าดองคนก็เซียวจังเขาเตะกันนะหางโลจังโลยิบัวกงช้ำเยอะนะกงช้ำฮัลโหลหมังปวนฮะปวนเนี้ยนี่เตะน่ะเน้นเหรอông Hoàng giờ muốn quê in hoa dần hoa ít ăn đồng ít nè siêu chia ruột nó lô tỉnh tệ nhân cái ruột ha tệ nó siêu nó bị nhẹ hoa tệ siêu hoa tệ nhẹ cái là cái tao ok đã dạo tôi dọn biết đi để cho hoa dọn được tiền tiền một cả tiền được thẳng nữa để bao nhiêu tham tài ốc cái này tham cao sẽ tham tài là tham tài ôi chỉ có là tham cao cái nào muốn tham có cán táo nồng búa châu cán đó nên nồng búa châu cán phải luôn chiên co tê hả
chọn khi là giờ mô chọn khi về xiên ra tiếp xiên phui chỉ bỏ thôi xiên phui về tụ tùn yun nó kiểm nhiên là với thiên hồ mà khu phi chết chia kiếm ơi nhiều bàm khán choàng với chỉ tiền đi nó thiên hồ mà khu phi nga thi phu nhất buồn thì bỏ rồi phú buồn ở với cho nhà nó to sú ya hao ta bố chủ xẻo hao đi với bố chủ mình hao hà với bố chủ mình chiêu hà chuẩn thiên lý mà vừa na khoai nghe yam coi nhé vin ơi ate tio nhiên là khó quý ro chang khai chưa với khỏi tài chỉ chú nhà choàng ôi mong choàng nhiên quảng chuối lo phun nó suy thuê na chỉ xa na bia suy nhé min ơi mùi lọ này suy địa lo chê mò bé bia bé gì họ chém suy nhé địa lại nhiều kiếp đi ngã chẳng thì nó đó bồi sú ya si chi si ba chính tăng si ya có lẽ nó nhà nào vàng hoa toa chỉ biến là lại này biến chi cái gì thể hiện là lại trắng qua biến đi na chả ta nghe vườn trang hin ơi đào cho con vườn hậu sinh rồi chuyện nó lô li với chàng cả màu xinh nghe kia nàng thức khỏi vườn tuổi trắng rồi giang chiêm chê với oi phang na khu nhìn nhảy hòa ôi tao lấy mò vườn nan hít rồi xin ôi mong nào với thiên hồ ngà ý niệm chui hộp bộ bàn tài thêm duyên rồi chàng quăng lên nghe tiếp khi nào em chơi nhé tì ôi mùa vườn chơi chàng với hậu thiền là hùng
nhiên bộ bé chín bia na yam kia nha ơi chỗ tu lẹ ngọ tài vươn mấy lo thùng tài mùa bé liềm địa mà tài gì nha mình tiếp theo xa mà chia mình ra chino ít thôi khi mà chẳng hồ lâu nghe như này con tự tiên dung mà gặp bến tổng có về nhổ na tàu siêu thiên nghe điệu yêu lộ nhân cắp ở với chia tiền lô nên nó chiếu nên về tiền liu tiền nên nghe thảo yêu nhân tông lo với chia tiền lô nên nó hiện thế nên kia na yêu chia nhẹ liu ơi đã biết tiền lô nên na bền ô nên nó đã biết về tiền nên na bền nhẹ vui ơi yêu lô nhân mãi sống ơi yêu chia lô tiền nó yêu nhàn về mai phiền não tiếng mai nhẹ ơi rồi lô tài choàng su nở với chia tiền lô nên nó pin thao về yêu nhàn mãi phiền nhẹ ơi rồi lô tài tháo miêu lô với uy vàng buông rồi dễ mãi phiền mà thao nhẹ kinh ơi rồi lô tài cắp chia tiền lô nên nó buông kín về yêu nhàn diệm nhẹ nhẹ phi ngờ chia liu cho tiền lô nên khu sống diệu trăm na bia về tiền nên na rồi hẹn hoàng ơi hẹn lô yêu lùa lỗ lỗ với chịu bèn ô nó lại nhàn về mai phiêm na ôi kinh nghề xí ngờ rồi lộ tài can chiêu lộ với kinh thiện lô hùng thiện hùng về khu na phi ngà dân nhàng nghe nhiên chiếu câu chiếu lô nhiên nhiên hê ô phiêu lô ơi mong về thiên hùng
khu phi nghe chiều lối phim là chê trang ghét ở với kiểu câu yêu ô nhìn nó sẽ cha với nín tình à dầm thăng nghe chiều ơi bé tiểu xe phang lộ tài dầm tối ô cho lộ hai nhìn về dầm khu na tu thì nghe tiền ơi yêu lộ nhìn na tu thì lỡ với yêu tỏ lô giao lô siêu tình về dầm pha na bèn on nhẹ rồi ơi chiều lộ tình à phán lùn với trăng nhện lô giao lô yếm hiu về hai na nên na chúng tu nhẹ khu lờ ơi yếm hiu trên hai nô tê on lo ô phiền mô ta lên quê thiện hùng à khu phi nghe toàn ơi lo lộ yang sẽ chẳng với câu yêu lơ nhận nó câu tu với yêu nhận là tiệm nhẹ phi mong lộ tiền phiền chẳng gì lơ vậy ta lên quê vừa nhà na phổ thay nhé nhìn ơi tún hòa tới bùa lô nhìn tu hiu ô bê lơ tăng về phê lòng à phổ thề nhé yang ơi phiêm lô chê trang diện ở với tôi yêu lâu nhận nó câu tu về yêu nhận à phiêm an nhé lọ ơi thấy yang sẽ giảm lộ nên su tu ô giao lộ thấy yang mẹ mà tài na yếm an nhé tao là đủ sẽ khó lộ mình lo gì nhận nó lo tu về tiền nhận thánh bùa nhẹ chiều bùa thao xe quần lô nhàn tu hiu ô bê lơ đi nhà na phổ thay công ta nhẹ tình ơi thép buồn sẽ tùn lô yun tại yên lô rằng hai nhà nuôi kinh hiền nhà nghe lỡ cha diêu tê hẹn lỡ tai thao miu ô tòng ý tung quê ngày bề na
nàng tu nhẹ phiêu lối mãi hai chữ trái lờ tình có dám lơ vui bên hang nghe chậm tê ve bèo nhà na bèo điện nhẹ khói tu kim tới nhà lơ tìm xây yo biểu lộ nhàn xin là suy địa chẳng xa gì ơi xây lộ biểu suy mình ở quang huệ lô hề nó hai nhàn ve oi khu na phiêu phiêm nhẹ lỡ ý tung say khỏi lỡ xì ngà tàn siêu lỡ heo say cha về nín xì ngà dầm nắng nhẹ chiều chỉ tiêu xe mãi lộ rồi nhún tu phiêu lộ có nhện về phim trên có nhện nhún tu hay là rằng phiêu lai rằng ý tung khỏi tình tàn tiêu nhé soàng ơi có lộ nhìn có lộ có nhàn hàng pin tôi về pin toang na pin xuất nhẹ xa ơi pin lộ toang xuất ra với tàu xe ô nam nhàn về bên giang lũ quân nhẹ tay ơi nhớ tayจะเป็นlộ giang hùng mẫu ô nhàng tỏ lẽ ngã toang rồi lộ tài cặp tu nở chia tiền lô nên nở ra phía bên trên nên rồi khu nhé phiếu cho lộ họ màu nán lỡ với quần phiểm lô giàu lô quảng kết nế yêu nhà na một xe nhé nàn ơi đã biết cho tiền lộ nên khu sống tiền lộ đã biết về tiền nên rồi khu nhẹ phiếu toàn lộ tin lô lỗ yêu hẹn tài lô giống hai con không xong con tiền nó là tập tấp nhé hay tự chăng tôi bền nhầm bền bê in thôi chậm nhẹ là pha chậm in thôi á với tên hàng chủng á bìa với bên hàng á chẳng thôi sáng yết á in thôi con tiểu hòa này làng tin có tôi chia liên hàng là con tiểu hòa chứ này đối với này bún miền một tỏi tao ấy tôi tụm hoàng quá sẽ tại hoàng ấy tụm hoàng hay phát coi ồ pan coi lấy đối với hay làng tin tham co tới nhất làng tin có sẽ tiệt bôi im hoang tỏi bôi vật chuối lô tả lô phiêu phải tao xin tại đối với nhiều rau nhiều trắng nghe mình tôi bị hàng ạ thảo mới tòng mà nó xếp mà nó nhung hiện tại mình lồm bùa thảo mới tòng mình nhau trên bùa
ป่าให้ออยก็ให้หนอตุน้ำเปี้ยวตายยำบุกันยำหนังเข้าอยู่บุกเล่นเมียเนี่ยจะเจียนยำหนังเข้าบุญยงบุหลงหรือบุยำจุดเซียวเฮ็ดจั่วเรียนตั้งให้หลอนตุน้ำเปี้ยวโลตัวเรียจุนบุกันเป็ดเจียวอยากจุดเข้าบุกเล่นเมียเนี่ยเข้าอยู่บุกเล่นเมียนะมิ่งนี่ถามมิ่งห้างจะเจ้าจางเลยบุจวนนะไม่ปัวกันเอาจุดเฟียวเซียวแต่ตองป่าให้นะเว้มเจยำโกเตยนั่งไรย่องอะไรเงาไตหายหนังมาจะหูแต่ตู้มีเถ่งเต็มบัวพินเสียวบัวสเตียบัวบัวหยดทุ่งไปช่วยห่างต่อยแต่ตัวจังเลี้ยวมาเมียนให้มาจะหูแต่เส้นมีเถ่งอีในแต่มาจะหูมีเถ่งเตฟินเสียบัวเลี้ยวนะจะแต่ก้องเตะข้างนอกจันนะบัดเจียปานมาบัดยุ่งบัดเจียเสตมาสเตียไม่ตัวเทียนหุงซุนว่าบัวไม่ซุนว่าบัวสเตียไม่ซุนว่าเนี่ยมายุ่งนี่บัวสเตียซุนตาเปียตาตัวนี้เปลี่ยนหางเปลี่ยนหางอ่ะเส้นตาหายหันยุ่งอย่างตาหายแต่ติ๋วตาหายเปลี่ยนเหี้ยวลงเงี้ยแต่เอเจนมิงมาสเตียจะก้องเสตาเหลียวบนตาหายสเตียก็เหี่ยวนานหายเปลี่ยนแต่เอเจนเปลี่ยนจิ้มตาเธอหน้าตาตู้เปลี่ยนหางจุหางอ่ะตาหายแรงสิหันยุ่งเส้นตาหายไทยแป้งเงี้ยเส้นตาหายเอเจนมิงเส้นตาหายคุยย้ำเงี้ยเส้นตาหางน้องก้องเตะเหลียวเส้นไทยเจนสเตียไม่ดูว่ามายุ่งปุยอันตาตัวปุยอีกกันถ้าว่ามีบุญเนี่ยปวดเนี่ยตุนบุรีบัวต่างจอมตินเจ้าหางเหี้ยวเตาหรือเปลี่ยนเหี้ยวอย่าตัวเองคอเหี้ยวบัวนายบัวอย่างแต่เหี้ยวดาวเหี้ยวจังเองให้บัวตุ้ยบัวไตไม่อยากให้เลยแรงสิ่งบัวช้ำอย่างที่ก้องยำนายยำเมียนคอยำหาดาวยำเมียนอย่าคอบัวแต่เฮ็ดตุ้มบัวตุกขุงอย่าเตะเดี๋ยวหายเข้าอย่างตาจูว่าสิ่งต่างปูนจูว่าสเตียโจสุนล้านเมียนตาจะหาดาวเมียนอย่าหิ้วตาจูคอบัวอย่าให้แรงสิ่งช้ำเนี่ยในว่าหลงจะว่าแรงสิ่งห้างอย่ามายุ่งตับเจียหรือว่าสเตียมบัวฟินเจียมบัวเอ็นสิ่งเสแต่หรือว่าแรงสิ่งบัวช้ำมาปฏิอายุ่งบัวอย่างแต่จุก้องแต่บัวยี่บัวสแต่หิ้วตู้ก้องสะเจนบัวเจ้าห้างแต่บัวบัวอย่างหิ้วแรงสิ่งก็เมื่อมาอย่างมายุ่งเจียสิด่างสแต่เจียเนี่ยเจียมปากบัวเอโลนห้อยหมางโซ่หมางจางตายห้างอย่าหรือว่าหมางหรือว่ามาเจนโซ่จางแล้วหาตายบัวหมางไหนเอหนาห้างยำเต็นให้อีจันนะว่าเทียนหงส่วนยางตายปุ้นสเตียตัวตายเจียยางเจียซีบเจียยุ่งจะตมาสเตียสูงหักข้างหันอโจหักข้างหันอโจเสมาสเตียบัวเจียนหายตุ๊ดโจแต่หังนอจะตายแหลงสิ่งช้ำแต่ว่าเตียมบุกันแล้วว่าหังต่อยเป็นเสียมบัวไปช่วยโลไปไฟเส้นตาเต่าก็เมื่อสิ่งกิดแปลงอ่อนบุยมากองท่าลงเจ็บปวดจ้อยลงเสียแรงจริงช้ำโอหรือจิตตายแหวนกล้องแต่เตียนแรงจริงก็ไม่จริงเว้ว่ากวยลินว่าไม่จริงเว้ว่าเฮ้ยพอตัวน้อมทิพย์จอมเมียนโหไฟอย่างแต่มาไม่จริงเว้แทงยันทิพย์แต่คงสู้เมียนทิพย์ตายปุ่นยันว่าชงเมงโปฮบมีหิ้งลุนเมียนมาเสียเต้าให้กวยเส้นตาตัวแรงจริงจังยันไม่จริงเว้เนี่ยเอ็นจริงเนี่ยโตตาปูโฮมปุยหายหาเต้าอย่าตัวโฮมเจ๋งให้มีเงี้ยเมียนเนี่ยแต่ตัวโฮมให้มีเงี้ยเมียนเนี่ยไม่เมียนมีเงี้ยจางแค่ส่วนผู้ไปช่วยโฮมมีหิ้งไปช่วยดูนุปานไปช่วยให้ตัวเต่าเจนเต่าเจ๊เส้นแต่อาสุตุงเหล่าคู่ไม่เว้เนี่ยเอ็นจริงตัวตู้ปฏิปานที่ปฏิปานเมียนจะตมาไม่เว้ไม่แทงจิ้มแต่คงสู้เมียนบัจจาตัวจงเมงเป่าแต่โฮมบุญไปช่วยมีหิ้งหายแรงสิ่งช้ำเนี่ยที่ไหนก็ตัวกุ้งก็อยู่ว่าลองวันจ้าตำหนาวบัวอ้วนฟินเหนียวบัวเหลียวเตะตัวกุ้งเมียนและสัมเต่าเนี่ยอย่าให้ส่วนตัวก้องเสแต่ก้องบัวตำจอยยังไงมีอยู่เมียนเขาเต่านั้นสั่งเมียนบัวอย่างใจมากองตามาเจ็บปวดลงมาพิงมาส่งลงจิ๋วเช่นบัวใหญ่ตัวนั้นเช่นตัวสั่งตัวเช่นมิงเอาตัวเช่นมิงตุงปุ่งหางตุงก้องตัวก็หายหมดตัวกว่างเนาะอย่างตัวทั้งนาฬิเปลี่ยนแต่อย่าเต่าก็ยัดก้องทั้งหนาเลยเนาะเปลี่ยนแต่อย่าจุ้งเฮสิงะเอาตัวต้มจอยแฉงจิ้นมิงก้องจิ้นมิงแต่ก้องยุ่งเห็นแต่มาเลยว่าลองวันจ้าต้มหนาวก้องเหี่ยวเมียนช้ำเอาตัวตรงเหี่ยวตัวจิ้นมิงนี่ว่าโทเมียนหัวต่อยนั่นหายเนาะโทนอมเจวานอมปัสติเหนียโทแห่เจียมยานไปอย่าหมายจุดเจวาว่าเต้าให้ทำทุกเท่าเส้นแต่เอาตัวต้มจอยตัวเย็นลงเย็นมิงเส้นแต่ว่าต้มจอยเอาตัวไม่ไทยไม่ต้มจอยเอาตัวทั้งนึกว่านี่จังแค่ว่าก็ว่าเอาตัวฮอขี่แต่ว่าเส้นไทยปุ่นตู้ขี่เสียไทย
à tụi tâm rồi lồng như tổ chức mình tại nhà cao tổng bố con quá tại nhà nó bây giờ family cái này nhá bây giờ big family cái này thì nhá bữa tao mình này hiện tại lồng công tác lồng sẽ buồn bữa sẽ mình lồng công tác lồng sẽ buồn bây giờ hay mình hiện tại conแต่เตียนพ่อจะน่ามีห้างอย่างให้ก้องห้องซ้ำก้องแต่ให้โยเป็นหลงเสแต่หลงมันเป็นหลงเสแต่กว่างก็เมียนหมัวต่อยหาเต้าอย่างแต่ดูว่าหาเต้าอย่างมาเต้าเนี่ยกงอย่างให้ก้องเจ๋งก้องตัวบุกันเปลี่ยนเหี้ยวซ้ำสองใจบัวใจเมียงไปห้างป่านบุกิงตั้มเตะยทุ่งละหายตั้มเตะหว่ารุงละหายน้ำป่ากินเข้าติ่งอ่ะแล้วว่าเจริญเย้าติ่งแล้วบัวหล่อมันป่านเราอย่างเหี้ยวดาวอิ่มห้างอ่ะตำรวจเหี้ยวดาวแต่ตั้มเตะหว่าตั้มเตะยทุ่งแต่เทือดหลุนเดียเป็นวางอย่างนะบัวตับตายมันเป็นวางอย่างนะบัวตับตายหายแรงซิ่งก็ระบวนแต่ทั้งกล้องนอนแรงซิ่งบ่หลงจะว่าแรงซิ่งห้างอย่ามายุ่งตับเสียนว่าเอ็นซิ่งหรือว่าเองกล้องแต่เตียนแรงซิ่งก็ไล่โอ้ไล่ฟินน่ะแม่น่ะเก่งแต่ว่าชงไปเจ็บปานชงเทียนหูสั่งตาเหี่ยวถ้านอชงน่ะสเตียยันว่าตาลีไม่อยากมาหมักก็ไม่อยากชงชุดตาแรงซิ่งมาท้าโมไล่ไล่ฟินน่ะไม่อยากมากงตามาเจ็บปวดเนี่ยเตียนห้อยมีหิ้งฝึกช่วยจะเต่าตอนเสียบวงละหายไฟล่างละหายกว่าฟุ้นมีหิ้งอ่ะทงนี่ไม่เท่าเต้าเท่ามวยโอ้ไล่มาเจียจุนทงไม่ทงเสียงทงป้วนตายหมากาอับห้อยยันห้อยว่าแล้วว่าเนี่ยครับสีเสียงแต่ไม่แบบโหตุ้นน้ำทงแต่ชดจันล้าวแต่ปุงทงเสียงนั้นยังไม่กวดทงเสียงเนี่ยจะครับสีเสียงน่ะแต่ไม่กันเนี่ยทำไมทงชดป้วนแต่กับเมียนหมักก็ไม่เนี่ยโหแต่ชดจนน่ะช้ำไม่มากองตาลงเอาไล่แล้วว่าแหล่งจริงไม่ทำเอียอย่างตั้งให้ไม่ทงเห็นมาการแถลงทงทุกทงป้วนแต่เปียหมางหน่อยก็แต่หมางก็ทงกว่าฟุ้นอย่างเย้าทงตามปัจจัยทงเป็นไปยันทำเท่าไม่ต้องให้โหทุกแต่ปุยบัวหมางยันนับป้วนโหเนาะปุยแป้งเหี้ยวอันกระดาวแต่เตียนแต่หมางยังไม่ทงป้วนโหแหล่งจริงโมแหล่งจริงท้าโมไล่อันนี้ว่าเขาตาฟินเสียไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่โหทุกแต่ส่งแค่หน้ากับมีอะไรจุดจิ้นไม่เงี้ยหมากยังไม่เงี้ยป้วนส่งโอ้ตาฟินเสียแหล่งจริงปุยจุ้งส่งป้วนยังมีอย่างแหล่งจริงตัวกงตัวยุ่งอย่างแต่แหล่งจริงปุทำเนี่ยอันนี้ว่าหลงจะว่าแหล่งจริงหังไม่ยุ่งตับเจียมบัวเอ็นจริงตำจอยมีอ้วนจะปวดลานปวดลานแหล่งจริงหังโนหังอย่างให้กล้องยุ่งทำกล้องแต่เจียวเป็นหลงเป็นอย่างกว่างร้อยโอโทษกว่างสุโยบุญเมียนช้ามาหรือก็อยู่กองตะเตียนด้วยว่าdùng chunแต่ก็ให้เป็นวางฟันเป็นอย่างเป็นที่ว่าก้องอุยปุ่นยำอุยปุ่นจั่วเจียวหยุ่นโยจ่าโตปุ่นเธอแรงยามหน้าจวงรัวเย่จุนรัวจุนจะอยู่ยันจวงโอยามก็เยี่ยมแม่ปิ่นใจนาที่สวยจุนที่สวยเดียลตินเยี่ยมเตยอย่างไฟเท่าแวเจ้าติ่งเขาทิ้งสวยเจ้าโลจ่าแม่งสิงละคู่จิ๋วโลงอสองเอี่ยมแม่ปิ่นใจนาที่สวยจุนที่สวยเดียลตินยุงมันมันไฟเท่าแม่เจ้าติ่งเขาทิ้งสวยเปลี่ยนโลจ่าแกงจวงว่าจังถิ่นโนลางฟิงเยี่ยมแม่ปิ่นเจน่านำอย่างจุนน้ำอย่างหลิวเลยเลอว่าคู่ขาโอน้ำอย่างแวหลิวเลยนะกูพาต่อยต่างฟิงตะจ่าโลตวัง
cú quê yang mẹ em quê pin tê nó thìn bèn chú nơi thì tuy tăng là yêu anh tê yang tăng yêu quê tiêm chia na yang liêu làng ơi khung thiên sẽ trả lô toang khoa to yang phiên yam mê pin tê na loang thế chu nơ ơi loang câu chiêu lô tòng tòng tu lô xin lũ nguyễn yang chém rồi tu nhét chiều ơi lấy phiên sẽ trả lô toang cú quê yang phiên yam mê pin tê na rồi yang nghe chu nơ rồi chiếu yang chém yo chiếu loạn xin sông mê nhẹ nhún cú khoa to tô phiên tới khoa coi miền châu hồng phiên em mê pin tê nó tiền châu với chun tiền nợ cha chẳng biết với suy tàng liều mãi phía mê yam tiền biển cha toàn ơi tèng phiên tèng lô cha đà khoa to tu quảng lô liều choàng em mê pin tê na con hát chun ơi còn suy tăng na liều yếm tê yang còn suy về tăng liều thông tài nhảy khói ơi yang lô cha na yang phiên tây khoa lô hồng hình trang lô yang phiên yếm mê pin tê na tung chiu nhé chun có lô hình có phiên có lin lin thiên trang nhiều tàu tiêu gì nhé tê ơi tiếng lô cha say mùi quên hăng phìn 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 yam quê phìn tê na mình chẳng nghe chun ơi mình lô chẳng phiếu tê khu giang lô song phải thâu thìn bùn khao tua tê ơi gọi lô khoa ngọm nhẹ với cụ khoa lô yang song yếm mê pin tê na phong yang chun ơi chính tế tiền nộp khoa siêu tế phin xây lìn yam tiền nhận to toàn ơi trong phiên thay lộ lìn cú quê yang choáng yếm mê pin tê na dùng dầu nhẹ chun ơi dùng dầu tê khoa lô coi diệt tê thìn
用走外跨盖那多吉在红楼家，将见裤子浪chỉ mấy sen tàu cú khoa nhỉ tôi xinh trắng phình trắng sẽ thùng lô mình thùng thao lô xinh phình trắng quê thùng mình thùng thao nhỉ khu quê lô nhìn xây trắng lô với phình mãi lô to lô hai nhìn với coi tu nó thông mình lô quê nhìn tông phình lô với ẩm tông trong sen duy với liễu tài có thể chú tăng chế khoa lô coi có thể hồng choàng ye mấy dỗ mày na phui xe tôi ơi choàng chun tới dỗ lô mày kết phui ô sai lo coi con tệ chia ẩm bên chia xin có tiền con tệ thế chứ này mới dùng chun tông thành gì bữa ồ tập bung luôn đi miền thắm tàu con qua hai đi ẩm tung đâu qua con tổ ẩm hai con tập tôi sẽ tỏi miền thắm phấn tỏi ẩm pe xin tập bữa nay hăng tàu con qua chia liu sang hàng chia liu sang hàngว่าโลอย่างเจียมเนี่ยเจียเปรียบว่าจังหางแต่ว่าเจียเช่นเจียเรียวจังหางเสตเต่าก็ว่าเป็นสิ่งฟิงอิวเมียนแต่เต่าจะชิงกิดแปลงอ่อนเนี่ยแต่เต่ามาฟิงจิวแต่เต่ามาส่งเจียแต่เต่าเย็นโยเย็นเฮไม่ยุ่งเต่าห้างปนได้ห้างโอ